Người đàn ông này chỉ vì muốn báo thù đám dân làng từng ức hiếp hắn mà ôm theo một đứa trẻ sơ sinh đã chi ét tới bãi tha ma, đào lên thi thể một thai phụ chi ét muốn luyện thành tà vận mẹ con nghịch thiên, giết chị dâu Ni Tư ngay trên giường sinh khiến một xác hai mạng. Đám người trong làng lại luôn miệng nói là tổ tiên hồi quy, không bằng luân thường đạo lý, cứng rắn chia cắt ngươi và đứa trẻ mỗi người một nơi. Hôm nay là đêm hoàn hồn của ngươi, lại đúng dịp quỷ tiết, ta Trương Đại Bảo liều mình đào lên đứa con đáng thương của ngươi, đưa trả lại cho chị dâu. Vừa lúc người đàn ông của ngươi đang nói, quan tài trước mặt hắn đột nhiên bị một cú va chạm cực mạnh hất tung. Một thi thể nữ nhân cũng ngay lúc này đau đớn ngồi bật dậy từ trong quan tài. Ngay sau đó vang lên một tiếng tru thảm của nữ nhân, tiếng khóc vang vọng giữa mưa gió. Chị dâu, chị đã có được đứa trẻ, sau 7749 ngày ắt sẽ hóa thành mẫu tử thi xác. Có thù thì báo thù, Đại Bảo ta sẽ lập quan cho ngươi. Ngươi hãy an tâm tu dưỡng. Sau 10 phút tu luyện, Trương Đại Bảo nhìn đống mồ bị mình khôi phục hoàn hảo, lúc này mới hài lòng sai người xuống núi. 1 tháng sau, thôn Trương gia, gia đình tộc trưởng họ Trương là Trương Đại Công đang giữ lửa tháng 8. Đây vốn là thời điểm nóng nhất trong năm, nhưng lúc này lại có một đứa trẻ 5-6 tuổi, toàn thân quần kín áo dày nhiều lớp, vẫn bị lạnh đến tím tái môi, run rẩy không ngừng, trong miệng không ngừng kêu gào sát độc thật lợi hại. Đạo trưởng, cháu trai của tôi còn cứu được không? Thứ sát độc này vốn từ người chi ết oan khí tích tụ cực sâu. Oan khí cùng sát độc xâm nhập vào cơ thể, mới tạo thành cục diện cháu người tất chi ết. Nhà ngươi có kẻ thù gì không? Kẻ thù ư? Ta là tổ trưởng thôn Trương gia, là mấy chục năm rồi. Đắc tội người khác thì có, nhưng nói đến kẻ thù thì thật sự không nhớ ra. Ngươi hãy nghĩ kỹ lại, đây không phải thù oán bình thường, mà là mối thâm thù muốn giết cả nhà ngươi. Thật sự không có, xin đạo trưởng khai ân cứu lấy cháu trai nhà tôi. Nhà tôi 3 đời đơn truyền, chỉ có một đứa độc đinh này. Người hãy đứng lên trước đã. Chuyện này tuy khó giải quyết, nhưng đã để bần đạo gặp phải, thì tuyệt đối sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Thứ sát độc này chính là oán khí của người chi ết oan cực sâu. Chủ nhân của nó tất là kẻ bị hại thảm liệt. Người hãy suy nghĩ cho thật kỹ. Nửa năm gần đây ở khu vực này có ai chi ết oan không? Có, 1 tháng trước, trong làng chúng tôi có một người đàn bà chi ết vì khó sinh khi sinh con, một xác 2 mạng, cũng xem như là chi ết oan. Nói thừa, cô ta chi ết vào ngày nào thì tôi nhớ không rõ lắm, hình như. À đúng rồi, tôi nhớ là đúng ngày đầu thất của cô ta, vừa hay trùng với rằm tháng 7 quỷ tiết. Mau mau dẫn ta tới trước mộ xem thử. Khương Đại Đông không dám chậm trễ, dẫn Thanh Vân Tử lên núi. Sau 1 khắc đồng hồ thì tới trước mộ Trương của phụ. Thanh Vân Tử dùng chính cương khí của mình dò xét nấm mộ xong, sắc mặt không khỏi trầm xuống. Ngôi mộ này có vấn đề, sao bên trong lại có 2 luồng sát khí? Trong đó còn có một luồng của trẻ con, đè ép không nổi, mau mở quan tài tuyệt mệnh này. Cái này, không ổn đâu, mộ đoạn tử tuyệt hậu, chuyện này nếu để dân làng biết được, em là khó mà ăn nói, không mở ra đời ác sát này thành hình, thì cả làng các người đều chi ét sạch. Nghiêm trọng vậy sao? Nhận ra sự việc cực kỳ hệ trọng, Trương Đại Công vội vàng chạy xuống núi, gọi mấy thanh niên cùng tới nghĩa địa. Không chần chừ liền động tay đào mộ. Theo sự nỗ lực của mọi người, chẳng bao lâu đã đào ra một cố quan tài tỏa ra sát khí nồng đậm, chỉ cách một tấm ván quan tài, mà sát khí vẫn mạnh mẽ thẩm thấu ra ngoài. Xem ra người bên trong của thật tà môn không nhẹ. Vừa nói, Thanh Vân Tử đột nhiên đưa tay đẩy nắp quan tài một cái. Nắp quan tài nặng mấy chục cân, lập tức bị ông nhấc bổng lên, ném sang một bên. Trương Đại Công cùng mấy thanh niên lúc này tò mò thò đầu nhìn vào, nhưng chỉ liếc mắt một cái đã khiến họ tại chỗ kinh hô trời ơi. Người chi ét vậy mà không thối rữa, còn mọc cả tóc mai. Ánh mắt Thanh Vân Tử sắc như điện, quét qua thi thể nữ nhân. Khi ánh mắt dừng lại trên cái bụng căng phồng của nàng, sắc mặt lập tức đại biến, quay đầu trừng mắt nhìn Trương Đại Công. Mẹ kiếp, đây mà là khó sinh à? Rõ ràng là vì oán khí lúc chi ét quá hung. Chúng tôi đã tìm thấy pháp nói mẹ con phải chôn tách ra, nếu không thì sẽ xảy ra chuyện ma quái. Cho nên chúng tôi đem đứa trẻ chôn ở bãi tha ma phía tây núi. Người đó nói cũng không sai, mẹ con chi ét vì khó sinh không được tụ lại với nhau, để tránh hình thành mẫu tử ác sát. Vậy còn thi thể này thì sao? 7749 ngày đã trôi qua, mẫu tử ác sát đã không còn là tà vật tầm thường, mà kia lại đang ở ngay trong bụng hắn. Chuyện này sao có thể? Chúng ta rõ ràng đã tách họ ra rồi mà. Rõ ràng là có kẻ đã mang anh thai tới đây, khiến 2 mẹ con hợp táng. Ông già à, kẻ mà nhà ông đắc tội không hề đơn giản. Vậy phải làm sao đây? Đạo trưởng, xin ngài nhất định phải cứu chúng tôi. Hôm nay mở quan đã kinh động thì xác, nhất định phải xử lý sạch sẽ trước khi trời tối, nếu không hậu hoạn vô cùng. Mau đi chuẩn bị xăng và củi gỗ, còn cả chu sa nữa, càng nhanh càng tốt.
tôi đi sắp xếp ngay. Nói xong Trương Đại Công nhanh chóng chạy xuống núi. Thời gian từng giây từng phút trôi qua, ngay khi mặt trời sắp lặn. Trương Đại Công lúc này mới dẫn theo mấy người ôm củi, vội vã quay trở lại. Việc gấp không thể chậm trễ, mau chất củi gỗ và chu sa xung quanh quan tài. Thanh Vân Tử ra lệnh cho mấy thanh niên gan dạ tiến lên, chất củi quanh bốn phía quan tài. Còn bản thân ông thì châm lửa đốt một lá phù rồi ném lên. Thế nhưng nửa canh giờ trôi qua, quan tài đã cháy thành một đống gỗ vụn. Còn thi thể nữ nhân bên trong thì dung mạo không đổi, ngay cả y phục cũng không bị cháy. Nhiệt chướng, ta đã siêu độ cho các ngươi mà mẹ con các ngươi vẫn không biết hối cải. Lại dám chống lại thần uy tiên gia, hôm nay ta sẽ khiến các ngươi hồn phi phách tán. Vừa dứt lời, Thanh Vân Tử rút một kiếm lao người tới. Một kiếm đâm thẳng vào thân thể nữ thi, lập tức khiến toàn thân nó co giật dữ dội. Thế nhưng quỷ dị ở chỗ, hai tay nữ thi lại siết chặt thân kiếm, khiến ông không sao rút ra được. Đúng lúc Thanh Vân Tử còn đang nghi hoặc, bụng của nữ thi đột nhiên bắt đầu nhúc nhích. Chỉ trong chớp mắt, một đứa nhỏ răng nành sắc nhọn liền chui ra, lao thẳng về phía đám người vây xem. Yêu nghiệt, dám làm hại thôn dân. Thanh Vân Tử lập tức bỏ qua nữ thi, vội vàng rút ra phù lục trấn áp âm sát. Ngay khoảnh khắc phù lục chạm tới, thân thể đứa nhỏ lập tức bốc lên một luồng hắc khí, gào lên một tiếng rồi chui vào trong cỏ cây, biến mất không dấu vết. Hừ, Dương Đông kích Tây, quả là tính toán giỏi. Lão phu nhất định sẽ khiến ngươi hình thần câu diệt. Lời vừa dứt, Thanh Vân Tử một tay bắt quyết, miệng lẩm nhẩm niệm chú. Nhật Lạc Sát Minh Thiên Địa Đạo Khai, Càn Khôn Vô Cực, Đạo Pháp Vô Biên. Hô, theo âm tiết cuối cùng rơi xuống, thanh mộc kiếm cắm trên thi thể nữ nhân lập tức bộc phát ra một luồng năng lượng, trực tiếp trần nó thành tro bụi. Đạo trưởng, còn đứa quỷ hài kia thì sao? Là ta sơ suất rồi. Nữ thi ngay từ đầu đã ông quyết tâm tất chi ết, chuyển toàn bộ sát khí trong cơ thể sang cho âm sát, cho nên phù lục không thể diệt được nó. Để nó chạy thoát, vậy nó có quay lại hại người không? Nó đã bị phù lục làm trọng thương, trong vòng 3 đến 5 năm sẽ không ra ngoài hại người. Vậy sau 3 đến 5 năm thì sao? Đến lúc đó nếu nó xuất hiện, các người hãy liên hệ lại với ta. Vậy cháu trai của ta thì sao? Nó bây giờ vẫn còn hôn mê bất tỉnh, thì sát toán khí trên người đứa trẻ đó trong thời gian ngắn khó mà trừ sạch, cần phải điều dưỡng liên tục suốt 1 năm. Có vài loại dược thảo chỉ trên núi Huyền Thanh mới có, những nơi khác rất khó tìm. Vừa hay thằng bé này lại có tư chất tu đạo, ta muốn mang nó về Huyền Thanh Sơn thu làm đệ tử, truyền dạy Huyền Thiên Đạo Pháp. Các ngươi thấy thế nào? Nghe vậy Trương Đại Công cùng cả nhà nhìn nhau không nói. Trương Thiểu Dương là độc đinh trong nhà, tất nhiên là không nỡ để nó rời đi. Nhưng so với điều đó, quan trọng hơn dĩ nhiên là giữ được mạng sống cho đứa trẻ. Thoáng chốc 15 năm đã trôi qua. Hội Kê Quận, huyện Huyền Thanh Sơn, một thanh niên hơn 20 tuổi, bước chân nhẹ nhàng đi trên con đường lên núi. Sư phụ, con về rồi. Nhiệm vụ hoàn thành rồi, chỉ là chuyện nhỏ thôi. Vừa nói xong, Trương Thiệu Dương móc từ trong túi ra mấy tờ phù giấy, đắc ý lắc lư trước mặt. Thanh Vân Tử nhận lấy phù giấy, dùng chân khí cảm ứng thử một chút, liền phát hiện trên mỗi tờ phù giấy đều phong ấn 3 oán linh trên 100 năm. Tạm coi như hoàn thành nhiệm vụ. Lần này xuống núi có thu hoạch gì? Thu hoạch thì quen được mấy cô gái xinh đẹp, xin được số điện thoại, hôm nào hẹn họ lên núi xem tướng. Đồ vô dụng, tiểu tử ngươi tuy bản sự không lớn, nhưng tuổi cũng không còn nhỏ. Đã đến lúc hành tẩu thiên hạ, trừ yêu diệt ma. Cho dù cứu người là quy củ của Huyền Thanh Tông chúng ta, nhưng với cá nhân người cũng cần tích lũy âm đức. Người lập tức xuống núi đi. Sư phụ đừng đuổi con đi, con không nỡ rời xa người mà. Đã như vậy thì 3 năm sau hãy nói tiếp. Không sư phụ, tuy con không nỡ rời xa người, nhưng người cũng đã nói rồi, mới nhập thế gian, cứu người vốn là truyền thống quy củ của Huyền Thanh Tông ta, không thể phá bỏ được. Đệ tử lấy thiên hạ làm trọng trách, đành nén đau mà đi vậy hừ. Ta từng cứu mạng hiệu trưởng Đại học Thạch Thành. Mấy hôm trước ta đã tìm ông ta, chuẩn bị xong toàn bộ hồ sơ cho ngươi rồi. Ngươi với thân phận sinh viên trao đổi sang đó học. Bên đó còn có một sư huynh ngoại môn của ngươi, con người rất chất phác, có việc gì cần cứ việc tìm hắn. Sư phụ con cũng hơn 20 rồi, bây giờ mới vào đại học có hợp không? Ngươi là sinh viên trao đổi, vào thẳng năm tư, tự do lắm. Không thích thì thôi cũng được, nhưng trong đại học thì nhiều cô gái xinh lắm. Con đi. Đa tạ sư phụ thành toàn, đệ tử nhất định tranh thủ thời gian tán gái, cố gắng sớm ngày dắt về cho người một nắng dâu đảm đang, để phụng dưỡng lão nhân gia người. Toàn lời nói nhảm. À đúng rồi, năm xưa chạm dừng chân đầu tiên khi sư huynh ngươi xuống núi cũng là Thạch Thành. Sau khi xuống núi ngươi tiện thể dò la tung tích của hắn. Một khi phát hiện ra hắn,
phải nghĩ cách bắt hắn về cho ta. Lão tử muốn nhốt hắn cả đời. Sư phụ, nhiệm vụ này hay để người tự đi thì hơn. Đại sư huynh đạo pháp cao cường, con đánh không lại đâu. Huống hồ trong tay hắn còn có Thái Ất Phù Thần. Con thì chẳng có gì cả. Thái Ất Phù Thần thì có gì ghê gớm. Ta ban cho người Thất Tinh Long Tuyển Kiếm. Trong vòng 5 năm ngươi phải bắt hắn về cho ta. Nếu không ta sẽ cùng lúc trục xuất cả ngươi khỏi sư môn. Nhìn thấy sư phụ lấy ra Thất Tinh Long Tuyển Kiếm, Trương Thiểu Dương lập tức mừng rỡ như điên. Thất Tinh Long Tuyển Kiếm là chí bảo đệ nhất của Huyền Thanh Tông, thậm chí toàn bộ đạo môn. Còn nó trong tay thì hắn chẳng khác nào cá gặp nước. Đi tới đâu cũng tha hồ phô trương tới đó. Còn chuyện ước định 5 năm, để sau hắn tính vậy. Được rồi, những gì cần dặn dò đều đã dặn xong. Sau này ngươi tự mình thay 6 sư hành tẩu thiên hạ. Không có việc gì thì đừng tìm ta, có việc gì thì càng đừng tìm ta. Vi sư cũng đến lúc hưởng thanh nhàn rồi. Chập tối tại Đại học Khoa học Kỹ thuật Thạch Thành. Sau khi Trương Thiểu Dương làm xong mọi thủ tục, liền trực tiếp đến ký túc xá. Thế nhưng vừa bước vào cửa, anh liền ngửi thấy một mùi khí tức nồng nặc. Lại còn thấy một tên mập đầy khí khái đang bước về phía anh. Ta xuống núi lịch luyện, vừa tới ký túc xá, đã thấy một người cùng phòng ấn đường tối đen đi tới về phía ta. Ta liền mở thiên nhãn quan sát. Bàng hoàng phát hiện trên người hắn đầy quỷ thủ, ác quỷ đòi mạng. Tên này đã chọc phải đại họa rồi. Anh em là người mới đến đúng không? Giới thiệu một chút. Tôi tên là Mã Minh Lượng, biệt danh là Tiểu Mã. Cậu ấy tên Trần Vũ. Còn có một người tên Lý Đô, nhưng cậu ta không hay về. Chào anh, tôi tên Trương Thiệu Dương. Tôi thấy ấn đường anh phát hắc. Gần đây có phải đã gặp chuyện gì không? Sao cậu biết? Tối hôm kia, tôi đi đường tắt về trường thì đi ngang một nghĩa địa. Lúc đó tôi nghe thấy có một người phụ nữ đang cười. Quay đầu nhìn lại thì chẳng thấy một ai. Dạ tôi sợ đến mức co cẳng chạy, nhưng chạy thế nào cũng không thoát khỏi nghĩa địa đó. Mai đến trời sáng tôi mới trốn ra được. Hơn nữa mấy ngày nay cứ liên tục gặp ác mộng, trong mơ đều là cùng một nữ quỷ. Cậu thảm hại đến mức này rồi sao? Em gái cậu à? Này Tiểu Trương. Tôi nói đều là sự thật đó. Đừng có không tin. Mới quen nhau có mấy tiếng, hắn đã mặc kệ phản đối của người ta, đặt cho anh ta cả đống biệt danh. Thế này đi, tối nay anh dẫn tôi đến chỗ đó xem thử. Sao hả? Chỗ đó anh đến tìm chị S à? Không phải tìm chị S, tôi chỉ muốn nói về con nữ quỷ đó. Anh tưởng mình là đại sư bắt quỷ à? Rất rõ ràng là tôi chính là... Ha ha đồng. Học cậu xem phim Lâm Chánh Anh nhiều quá rồi à? Tôi nói này Tiểu Trương, cậu khoác lác trước mặt con gái thì còn được, chứ với anh em bọn tôi thì đừng lừa nữa. Không lừa đâu, anh dẫn tôi đi là được. Tôi đảm bảo anh sẽ không có chuyện gì. Đừng có để tôi vừa nhặt được một mạng lại mất luôn. Chỗ đó có đánh chị S tôi cũng không quay lại đâu. Đúng là không thấy quan tài thì chưa rời lệ. Thôi vậy thì ta cứ đợi đến nửa đêm tự tay bắt con nữ quỷ đó, xem bọn họ còn nói được gì nữa. Ây ra không xong rồi. Mấy ngày nay toàn thân mềm nhũn. Trời vừa tối là chỉ muốn ngủ. Tôi ngủ trước đây, tên này rõ ràng là sát khí nhập thể, nên mới toàn thân vô lực. Nếu không xử lý sớm muộn cũng mất mạng. Tiểu Mã thân thể suy nhược, nằm xuống chưa bao lâu đã ngủ thiếp đi. Nhưng Tiểu ca lại không ngủ. Anh khẳng định tà túy kia đêm này nhất định sẽ lại đến. Vì thế anh lặng lẽ nằm trên giường. Cho chưa đến 1 tiếng, một luồng gió lạnh mang theo âm khí nồng đậm đột nhiên thổi vào từ cửa sổ. Ngay sau đó có một bóng đen bay đến trước giường Tiểu Mã, giang ra 10 ngón tay dài nhọn đến mức quái dị. Đang chuẩn bị ra tay, Tiểu ca đột nhiên bật dậy, rút ra một tấm phù chú ném tới, lập tức định cứng bóng đen tại chỗ. Ngoan ngoan đứng yên đi. Nữ quỷ đương nhiên không cam lòng, nhưng thân thể đã bị phù lực khống chế. Đến lúc này mới hiểu mình đã gặp cao nhân. Cao nhân tha mạng, ta có nỗi oan khuất. Tiểu ca không để ý tới nữ quỷ, trực tiếp đi đến trước giường Tiểu Mã, tát cho cậu ta một cái vào mặt. Đau đớn Tiểu Mã vừa định nổi cáu, đột nhiên nhìn thấy trước giường đứng một bóng người, lập tức hét quái một tiếng. Từ đâu ra mỹ nữ vậy? Tiểu Trương, đây là ký túc xá nam sinh, cậu không được làm bừa đâu. Tiểu ca không nói gì, trực tiếp giữ lấy vai nữ quỷ, bắt đối mặt với Tiểu Mã. Ngay khoảnh khắc nhìn rõ bộ dạng nữ quỷ, Tiểu Mã lập tức tè ra quần. Ngay sau đó phát ra một tràng tiếng thét thảm thiết. Chẳng phải cậu muốn tiếp đãi người ta tử tế sao? Giờ người ta đã ở đây rồi, cậu nhất định đừng có sợ. Không Tiểu Trương, tôi tin bản lĩnh của cậu rồi. Cậu mau thu phục đi. Tôi sợ lắm. Chút được cơn ác khí xong Tiểu ca cũng không muốn dọa cậu ta đến phát bệnh, bèn không trêu chọc nữa, giơ tay xé bỏ phù chú trên mặt nữ quỷ, quát lớn một tiếng, mau biến về dáng vẻ bình thường của ngươi. Nghe thấy lời này, nữ quỷ sai người một vòng, lập tức biến thành một thiếu nữ trẻ trung xinh đẹp.
Cảnh tượng này càng khiến Tiểu Mã sững sờ. Đa tạ đại pháp sư, ta cho ngươi một cơ hội nói ra sự thật. Nếu có nửa lời gian dối, ta lập tức cho ngươi hồn phi phách tán. Tôi tên là Phương Điệp, là sinh viên học viện ngoại ngữ. Vài năm trước khi đi đêm ngang qua ngôi mộ hoang đó, tôi bị một nữ quỷ trăm năm hại chi ết. Hắn thấy tôi ngoan ngoãn nghe lời, liền uy hiếp bắt tôi giúp hắn tu luyện, nếu không sẽ giết cả gia đình tôi. Xin cao nhân cứu tôi với. Thì ra là vậy. Xem ra con nữ quỷ trăm năm mà hắn nhắc tới chính là kẻ đã vây khốn Tiểu Mã, không giết cậu ta ngay tại chỗ, chỉ là để từ từ hút dương khí của cậu ta mà thôi. Xét thấy người bị ép buộc, ta không làm khó ngươi. Giờ ta đưa ngươi xuống âm ti, để phán quan xử lý tội lưu lại nhân gian của ngươi. Cảm tạ đại sư. Cảm tạ đại sư, cầm tấm trần tình phù này mau chóng đến âm ti báo danh. Không được chần chừ. Vâng vâng vâng, cảm ơn đại sư. Phương Điệp lập tức hóa thành một làn khói xanh, bám vào linh phù, bay thẳng ra ngoài cửa sổ, chớp mắt đã biến mất không thấy đâu. Anh rốt cuộc là người thế nào vậy? Không phải đã nói với cậu rồi sao? Tôi đến đây để đi học. Được rồi, anh đúng là trâu bò thật. Đi thôi, dẫn tôi đến bãi mồ đó tìm con tà túy kia tính sổ. Hả, cái gì? Ngay bây giờ á? Con nữ quỷ kia đã bị tôi thuyết phục rồi. Nếu trước khi trời sáng mà hắn không quay về, Nguyệt Lâm nhất định sẽ sinh nghi, rất có thể sẽ bỏ trốn. Muốn xử lý hắn thì phải ngay trong đêm nay, sẽ không nguy hiểm chứ? Chuyện nhỏ thôi. Cậu mà không đi thì biết đâu hắn sẽ tìm cậu trả thù. Đến lúc đó tôi cũng không quản đâu. Chiêu này đúng là hữu hiệu. Tiểu Mã tuy không dám quay lại nơi đó, nhưng càng sợ tà túy tìm tới mình nên đành đồng ý dẫn đường. Trên đường đi đêm, Tiểu Mã cuối cùng cũng trấn tĩnh lại đôi chút. Yếu ớt hỏi rằng nữ quỷ ban nãy đã bị anh giết rồi sao? Không, tôi chỉ đưa cô ta xuống âm ti thôi. Ý là sao? Nếu cô ta không chịu đi thì sao? Trước đó cô ta bị tà linh uy hiếp, nên vẫn có thể tha thứ. Vì vậy tôi đã viết cho cô ta một tấm trần tình phù. Phán quan sẽ không làm khó cô ta. Anh nói gì phán quan cũng nghe sao? Lời tôi nói phán quan sẽ không nghi ngờ. Anh đúng là trâu bò thật. Lúc trước anh trực tiếp thu con nữ linh đó, cũng chẳng hỏi thêm gì về lai lịch con tà túy kia mà đã liều lĩnh tới đây luôn. Nhờ đánh không lại thì sao? Đánh không lại thì chạy chứ sao? Hắn cũng đâu có phân thân được, cùng lắm chỉ bắt được một trong hai chúng ta. Nghe đến đây, Tiểu Mã đột ngột đứng sững lại, cúi đầu nhìn cặp đùi to như voi của mình. Biết rõ về khoản chạy trốn thì mình tuyệt đối không phải đối thủ. Vẻ mặt kinh hãi nhìn Tiểu ca, anh nói thật hay đùa vậy? 20 phút sau, hai người đi tới một ngọn đồi nhỏ. Chính là chỗ này. Đêm đó tôi đã bị mê ở đây suốt một đêm. Nghe vậy Tiểu ca cúi xuống nhìn theo. Bên dưới là một vùng trũng thấp, mồ mả dày đặc khắp nơi, cỏ dại mọc tùm, rõ ràng đã tồn tại nhiều năm rồi. Chính là ngôi mộ đó. Hôm đó tôi chính là bị ngôi mộ này mê hoặc. Tiểu ca nhìn theo hướng ngón tay Tiểu Mã chỉ. Anh ấy thấy một đụ mộ dựng giữa vùng trũng. Nhưng thứ thu hút sự chú ý của anh không phải là mố hoang, mà là cây hòe bên cạnh ngôi mộ. Tán cây khổng lồ như một cái đầu thò ra, che chở cho mồ hoang. Phía trước của mộ không xa còn có một vũng nước chi ết. Dưới ánh trăng phát ra ánh sáng u ám. Nơi này không muốn xảy ra chuyện cũng khó, thấy chưa? Xịt cái này vào mắt ở đó. Trong vòng 1 tiếng, cậu có thể nhìn thấy âm linh. Đây là thứ gì? Nước mắt trâu và cành lá cỏ thất tinh. Nước mắt trâu hôi lắm. Tôi xưa nay không dùng. Trong lúc nói chuyện Tiểu Mã nhận lấy cái chai, xịt vào cả hai mắt trái phải, rồi dụi mắt, căng thẳng nhìn quanh bốn phía. Nhìn một cái liền khiến cậu ta giật mình. Cái kia có phải theo hướng ánh mắt cậu ấy không? Tiểu ca nhìn thấy một bóng người mờ ảo, như bị dây thừng kéo đi vậy. Từ xa đi thẳng tới. Này, hắn đi tới rồi. Bớt lại nhảy đi, hắn là người không phải quỷ. Chỉ là bị dẫn hồn mà thôi. Trước hết xem hắn muốn làm gì. Cô gái kia như đang mộng du, cứ thế đi thẳng về phía trước. Cả vùng nước cũng không né tránh. Khi bóng người kia càng lúc càng gần hai người, lúc này mới phát hiện sau lưng hắn kéo theo một người phụ nữ tóc tai xõa sượi. Trời ơi, thứ hắn kéo phía sau là cái gì vậy? Cậu ngoan ngoãn ở yên đây, tôi đi xử lý việc này. Trong chớp mắt cô gái đã tới trước cây huệ. Lúc này nữ quỷ sau lưng hắn đột nhiên đứng dậy, như rắn trườn vào cơ thể hắn. Ngay sau đó thân thể hắn cứng đờ, tháo thắt lưng, buộc thành một thòng lọng trên cành cây trong tầm tay. Tiếp đó không chút do dự thò đầu vào. Cô gái chỉ vì đi ngang nghĩa địa lúc nửa đêm, không ngờ lại chiêu dụ lệ quỷ nhập hồn treo cổ chính mình. May mà tôi kịp thời chạy tới, ra tay trấn áp nữ quỷ. Cao nhân tha mạng. Ta không dám nữa đâu. Nhìn cách ăn mặc của ngươi hẳn là người thời dân quốc. Chi ết mấy chục năm rồi phải không? Vì sao không đi đầu thai lại ở đây hại người? Tiểu nữ là bị gian nhân hãm hại, nhất thời hồ đồ nên lưu luyến nhân gian.
Xin cao nhân từ bi thương xót kẻ chi ết thảm như ta. Tha cho tiểu nữ một con đường sống. Trước điện Diêm Vương, thiện ác tự có phân xử. Kẻ hại ngươi không thoát khỏi nhân của báo ứng. Cho nên đó không phải là lý do để ngươi lưu lại nhân gian. Huống chi ngươi ở nhân gian mấy chục năm, không biết đã hại chi ết bao nhiêu người. Chuyện vừa rồi chính là ví dụ. Mau lấy ngân ti mà tiêu trừ nghiệp nợ rồi đi đi. Hu hu, xin cao nhân giơ cao đánh khẽ. Tiểu nữ nguyện làm trâu làm ngựa hầu hạ ngài. Tôi đâu có thiếu người kéo xe. Cần trâu ngựa làm gì? Hoa Lạc tiểu ca đứng không xa bên ngoài, hất ra một đạo phù ẩn dán lên trán nữ quỷ. Lập tức khiến thân ảnh nữ quỷ nhanh chóng nhạt dần. Cuối cùng biến mất không thấy đâu. Vậy là xong rồi sao? Tuy rằng bản thân rất mạnh, nhưng nữ quỷ có gần 100 năm tu 6 quỷ linh. Không nên yếu như vậy mới đúng. Ngay khi tiểu ca trăm mối vẫn không hiểu, hắn đột nhiên nhìn về vũng nước chi ét trước mộ đang khẽ lay động. Dường như đã hiểu ra điều gì đó. Xong rồi nữ quỷ cứ thế bị anh thu phục sao? Chẳng phải đã bảo cậu đừng xuống sao? He tôi xuống cứu cô gái này mà. Cô gái này trông xinh thật đó nha. Tiểu Trương, cậu còn chưa có bạn gái đúng không? Cậu xem cô gái này tốt biết bao nhiêu. Cậu cứu cô ấy, biết đâu cô ấy tỉnh lại sẽ lấy thân báo đáp đó. Nghĩ gì vậy, có thật không? Trên tivi chẳng phải toàn diễn như thế sao? He, không thì lúc đó cậu nói với cô ấy là tôi cứu cũng được. Tiểu ca lười để ý tới hắn, nhanh bước tới bên cạnh cô gái, sau đó lấy ra một lá minh thần phù dán lên người cô ấy. Lúc này cô ấy mới từ từ tỉnh lại. Tôi bị làm sao vậy? Đây là đâu? Vừa rồi cô bị quỷ nhập thân, suýt nữa thì treo cổ tự vẫn. Nếu không phải Tiểu Trương kịp thời tới nơi, giờ cô đã là một cái xác rồi. Nghe Tiểu Mã giải thích, cô gái lúc này mới hiểu ra chuyện gì, biểu cảm có phần đờ đẫn, với ánh mắt nửa tin nửa ngờ nhìn Tiểu ca đang ngồi xổm bên ao nước. Những gì anh ta nói là thật sao? Là anh đã cứu tôi ư? Tiểu ca không đáp, chỉ ngồi xổm trước vũng nước chi ét lặng lẽ nhìn. Rõ ràng là nước chi ét, nhưng lúc này lại khẽ lay động, có thể thấy từng gợn sóng nước không ngừng dâng lên. Anh nhìn vũng nước này làm gì vậy? Tiểu ca không nói gì, vươn tay chấm một ít nước rồi nếm thử. Lập tức cau chặt mày. Anh bị điên rồi à? Khát thì nói một tiếng, tôi đi mua nước cho anh. Đâu cần phải uống thứ nước này chứ. Tiểu ca không đáp lời, chỉ tự mình nói. Thì ra là vậy, tu 6 của nữ quỷ đều bị áo nước này hút mất. Bảo sao lại yếu như thế? Tiểu Mã thấy Tiểu ca lẩm bẩm một mình, hiếu kỳ ghé sát lại gần ao nước. Nhưng điều khiến cậu không ngờ tới là từ trong ao nước thò ra một bàn tay to, túm lấy tóc cậu kéo mạnh xuống dưới. Mắt thấy cậu sắp bị chìm xuống đáy nước, Tiểu ca nhanh tay lẹ mắt, nhắm chuẩn vị trí một mũi đâm thẳng xuống nước. Thứ đó lúc này mới buông tay. Vậy thứ đó là cái gì? Chỉ là một xác chi ét bị chi ét đuổi dưới nước mà thôi, là loại xác chi ét gì chứ? Đúng là xui xẻo chi ét tiệt. Tôi đã bảo đừng cản mà. Cậu cứ nhất quyết cản, còn nói là chuyện nhỏ như con thỏ. Tiểu ca nhìn bộ dạng nhếch nhác đầy bùn nước của cậu, thông cảm lắc đầu. Con cô gái được cứu lúc trước cũng bước tới, lo lắng nói rằng nơi này thật sự có ma sao. Giờ phải làm sao đây? Kéo nó lên rồi GS là được. Nhưng nó ở dưới nước mà. GS kiểu gì nhảy xuống bắt à? Nước thổi thế kia, chỉ có mèo ngu mới xuống. Nói rồi Tiểu ca đột nhiên quay đầu lại, cười gian ra nhìn chằm chằm Tiểu Mã. Nhìn tôi làm gì? Tôi không đi đâu. Tôi đâu có biết pháp thuật. Súng đó còn chưa đủ cho nó ăn nữa. Đánh chi ét tôi cũng không đi. Tôi có cách để nó không hại được cậu. Chỉ cần để nó bắt được cậu, tôi không làm đấu nước thổi thế này. Đánh chi ét tôi cũng không xuống. Việc lớn thế này có thể tích âm đức đó biết không? Âm đức tích đủ nhiều, kiếp sau nói không chừng cậu được đầu thai làm người gầy. Tôi thà làm mập 8 kiếp cũng không xuống. Nói nghe hay lắm. Sao anh không tự xuống đi? Nghe vậy Tiểu ca lập tức cạn lời. Tên mập chi ét tiệt này tuy đầu óc không cao, nhưng cũng chưa ngu tới mức nhảy xuống hồ nước. Không còn cách nào khác đành phải hy sinh chút chi phí vậy. Trong chớp mắt Tiểu ca lấy ra một chai rượu hùng hoàng, đau lòng đổ hết toàn bộ vào vũng nước. Đó là thứ gì vậy? Hùng hoàng là một loại dược liệu. Có phải là rượu hùng hoàng pháp hải cho Bạch Tố Trinh uống không? Uống xong là biến thành rắn ấy. Người uống là Hứa Tiên, không phải pháp hải. Đại sư tiếp theo phải làm sao? Chờ một lát không chịu nổi thì tự nó sẽ lên thôi. Đơn giản vậy là có thể dụ nó lên sao? Thế sao anh còn bắt tôi xuống? Hùng hoàng đắt lắm đó, tôi chẳng phải muốn tiết kiệm tiền sao? Mẹ kiếp, vậy tôi thả mua một bao mì còn hơn. Đang nói chuyện thì hồ nước trước mặt mấy người đột nhiên sôi lên như nồi nước. Từng đợt bọt nước bắn tung tóe, mọi người lùi lại. Nó lại lên rồi. Tiểu ca vừa dứt lời, hồ nước bỗng vang lên một tiếng âm. Một nữ tử tóc tai bù xù lao vọt ra, nhắm thẳng Tiểu ca đánh tới.
Tiểu ca biến sắc vội vàng rút thanh kiếm gỗ đâm thẳng lên, nhưng điều khiến anh kinh ngạc là thanh kiếm gỗ lại bị nữ thi thể giữ chặt. Không gây tổn thương được chút nào, nó lại có thể đối kháng với pháp khí. Quả nhiên không đơn giản. Đúng lúc này, chân tiểu ca bỗng trượt một cái, ngã ngửa ra sau, cứ như vậy một người một xác dính chặt lấy nhau. Không phải chứ Tiểu Trương khẩu vị nặng thế à? Lại còn ôm cả thi thể vào lòng. Nói nhảm nhí cái gì vậy? Cậu có thể im lặng một chút không? Bị thân thể nữ thi đè lên, tiểu ca vô cùng khó chịu. Càng chi ép người hơn là Thủy Thi lại cúi đầu sát lại gần, há miệng ra định cắn anh. Tiểu ca biết rõ một khi bị cắn trúng thì mình cũng không chịu nổi, nhưng lúc này toàn thân anh không thể nhúc nhích. Dù có bản lĩnh lớn đến đâu cũng không thi triển được. Ngay trong khoảnh khắc nguy cấp, anh cắn rách đầu lưỡi, phun một ngụm máu đầu lưỡi vào miệng nữ thi. Chuẩn xác trúng đích, Thủy Thi lập tức run rẩy toàn thân. Ngay sau đó bùm một tiếng, thân thể đột nhiên nổ tung. Tiểu Trương giỏi thật đó. Con quỷ lợi hại thế mà bị anh hạ gục trong chớp mắt. Chẳng phải chỉ là chuyện nhỏ thôi sao? Sao rồi cô em không bị dọa sợ chứ? Không có. Đa tạ pháp sư cứu mạng. Đừng gọi tôi là đạo trưởng, tôi tên là Trương Thiệu Dương. Cô cứ gọi tôi là anh Thiệu Dương là được. Trời ơi, thái độ đổi nhanh thật đấy. Lúc nãy còn một bộ dáng mây bay nước chảy, cao nhân đạo mạo nghiêm chỉnh. Hay nói chuyện với gái là lập tức lộ bản chất liền phì. Vâng anh Thiệu Dương. Em tên là Chu Tĩnh Như. Tĩnh Như à? Tên hay thật đấy. Gì cơ, em là Chu Tĩnh Như sao? Em học học viện ngoại ngữ đúng không? Ba em là ông trùm bất động sản lớn nhất tỉnh Giang Nam. Chu Minh đúng không? Có vấn đề gì sao? Anh Thiệu Dương, giờ muộn thế này chắc không về trường được nữa. Hay là tới khách sạn gần đây nghỉ tạm một đêm nhé. Được thôi, nửa tiếng sau, mọi người cùng tới khách sạn. Sau khi Chu Tĩnh Như làm xong thủ tục nhận phòng, cô ấy đột nhiên kích động nói với tiểu ca anh Thiệu Dương. Hôm nay anh thật sự khiến em mở mang tầm mắt. Không chỉ thấy ma mà còn thấy đạo sĩ bắt ma. Hơn nữa anh còn trẻ hơn đạo sĩ trên tivi rất nhiều. Cũng đẹp trai hơn nhiều. Nghe vậy, tiểu ca lập tức lâng lâng trong lòng, nhất thời kích động. Lại từ bao lâu lấy ra một mặt dây chuyền đưa cho cô. Tặng em một lá bùa hộ thân đã khai quang, có thể khiến mấy loại quỷ quái thông thường không dám lại gần em. Cảm ơn anh Thiệu Dương. Lá bùa này chắc đắt lắm nhỉ? Trên nồi bán cho khách hành hương đều là 2.000. Anh với Tĩnh Như muội có duyên. Hay tặng miễn phí cho em. Vì tán gái đúng là chịu chơi thật. Vậy thì cảm ơn anh Thiệu Dương nhé. À đúng rồi, nghe mọi người nói lúc này em tháo thắt lưng định tự sát. Quần em bị tuột xuống đúng không? Mê mơ em muốn hỏi là ai đã mặc lại quần cho em vậy? Cuối cùng cũng hỏi tới chuyện này rồi sao? Tiểu ca ho khan 2 tiếng đang định giải thích, lại bị tiểu mã giành trước là Tiểu Trương đó. Nói ra thì cũng ngại lắm. Lúc đó quần em tụt xuống tận cổ chân rồi. Em đừng nhìn anh như thế. Lúc đó anh đứng xa lắm. Trời tối anh chẳng nhìn thấy gì cả. Là Tiểu Trương rất dịu dàng giúp em mặc lại quần. Còn thắt lại thắt lưng nữa. Em đừng nghe anh ta nói bậy. Quần em không tuột nhiều đến vậy. Chỉ lộ ra một chút thôi. Một chút thôi mà. Loại chuyện này càng giải thích càng đen. Chu Tĩnh Như đỏ mặt cúi đầu xuống. Một lúc sau cô lại ngẩng đầu lên, mỉm cười nhẹ với tiểu ca. Không sao đâu anh Thiệu Dương, là vì cứu em mà. Cho dù thật sự có thấy gì đó cũng không sao cả. Anh Thiệu Dương, em mệt rồi. Em về nghỉ trước đây. Nói xong Chu Tĩnh Như rời đi. Tiểu ca và tiểu mạ cũng về phòng riêng của mình. Ngay khi tiểu ca chuẩn bị lên giường ngủ, trong phòng anh đột nhiên vang lên tiếng gõ cửa. Chẳng lẽ là Chu Tĩnh Như sao? Tiểu ca mang theo tâm trạng kích động bước tới. Ngay khoảnh khắc mở cửa, tâm trạng lập tức rơi xuống đáy. Nửa đêm không ngủ, đến nhìn tôi làm gì? Cứu mạng Tiểu Trương. Phòng tôi có ma. Người đàn ông chỉ vì thuê một phòng khách sạn. Nửa đêm bên giường lại xuất hiện một người phụ nữ tóc tai bù xù, trừng mắt nhìn chằm chằm vào anh ta, dọa đến mức táo cũng ướt hết. Bị dọa đến hồn bay phách lạc, anh ta vội vàng tìm tôi. Cứu mạng Tiểu Trương. Phòng tôi có ma. Không phải chứ, lại có ma nữa à? Là thật đó. Vừa nãy tôi nằm trên giường luôn cảm giác có người nhìn mình. Thậm chí còn thổi hơi vào sau gáy tôi. Cậu không phải là tối nay gặp nhiều ma quá, nên thần kinh quá nhạy cảm rồi chứ? Không phải. Cảm giác đó rất chân thật. Nếu cậu không tin thì sang phòng tôi ngủ thử xem. Tiểu mã không nói nhiều lời, kéo tiểu ca thẳng về phòng mình.
Tiểu ca bị hành hạ suốt một đêm cũng mệt rã rời. Chẳng bao lâu sau cũng ngủ thiếp đi, căn phòng chìm vào tĩnh lặng chi át chóc. Thế nhưng đúng lúc này, bức tranh sơn dầu đầu giường đột nhiên xuất hiện thêm một người. Nhớ mày đi trên con đường nhỏ ven biển, liếc trái nhìn phải, vừa đi vừa dừng. Tiểu Trương cậu cũng tới rồi à? Nước ở đây không tệ đâu. Có muốn xuống bơi không? Bơi cái đầu cậu biết đây là chỗ nào không hả? Đây là trong mơ đó. Giấc mơ mà chân thật thế này, sao có thể là mơ được chứ? Mộng cảnh vốn dĩ là rất chân thật. Không tin thì cậu trả lời tôi mấy câu hỏi. Thứ nhất, đây là nơi nào? Thứ hai, cậu đến đây bằng cách nào? Đúng rồi. Đây là chỗ nào nhỉ? Tôi hình như chưa từng tới đây. Tôi đến bằng cách nào? Tôi thật sự không nhớ nổi. Đúng vậy, người đang mơ nếu không ai nhắc nhở thì căn bản sẽ không suy nghĩ đến những vấn đề này, cứ tưởng mình đang ở trong thế giới thật. Nhưng dù mộng cảnh có chân thật đến đâu, vẫn luôn tồn tại những lỗ hổng không thể vá lại. Cậu thử nhớ lại xem gần đây mình đã làm những gì. Nhưng tôi nhớ là tắm xong rồi ngủ cùng cậu trong phòng mà. Sao chúng ta lại ở đây được? Chẳng lẽ thật sự là đang mơ sao? Đúng vậy, hai chúng ta đã tiến vào cùng một giấc mơ. Không đúng, sao cậu biết đây là mơ? Có thể đừng hỏi mấy câu ngu ngốc như vậy được không? Tôi biết chứ. Nếu đến chuyện này còn không biết, thì sớm đã không biết bị tiểu quỷ hại chi ết bao nhiêu lần rồi. Vậy thân thể chúng ta bây giờ đang làm gì? Dĩ nhiên là vẫn đang ngủ rồi. Thế giờ chúng ta phải làm sao? Tôi cũng không biết. Thông thường mà nói, con người một khi nhận ra mình đang mơ thì sẽ lập tức tỉnh lại. Nhưng chúng ta lại không tỉnh. Hơn nữa hai chúng ta còn ở chung một giấc mơ. Chuyện này thật quá kỳ lạ. Vậy đừng nghĩ nữa. Rồi cũng sẽ có người gọi chúng ta tỉnh dậy thôi. Nước ở đây thật trong. Tôi phải xuống chơi thử mới được. Coi như đã từng đi môn đắp một lần. Vừa nói xong, Tiểu Mã đã ôm một tiếng nhảy xuống nước. Tiểu Trương, đã là mơ rồi. Nếu tôi chi hết đuối ở đây thì chắc không sao đâu nhỉ. Biết đâu lại tỉnh luôn. Làm gì có chuyện tốt như vậy. Cậu mau lên đây. Thế nhưng lời của Tiểu ca vừa dứt, sau lưng Tiểu Mã bỗng xuất hiện một con sóng lớn ấp tới, cuốn anh ta vào trong nước. Biến mất không thấy đâu. Anh hỏng rồi. Lần đầu đối mặt với tình huống như vậy, ngay cả Tiểu ca cũng không có cách nào, chỉ có thể sốt ruột xoay vòng vòng. Lúc này anh chợt nghĩ ra, mình và Tiểu Mã có lẽ đã bị thứ tà thuật nào đó nhốt trong mộng cảnh. Đối phó với tà thuật thì anh vẫn có cách. Ngay lập tức cắn vỡ đầu lưỡi. Trương Thiểu Dương lập tức giật mình tỉnh lại. Nhưng lúc này Tiểu Mã còn nguy cấp hơn. Chỉ thấy tứ chi anh ta mềm nhũn, sắc mặt tái xanh, một bộ dạng như sắp ngạt thở. Thấy vậy Tiểu ca lập tức quyết đoán, rạch ngón tay giữa ấn lên ấn đường của Tiểu Mã. Tiểu Mã lúc này mới á lên một tiếng, đau đớn bật ngồi dậy. Suýt nữa thì nghẹt chi ét tôi rồi. Tôi nói không sai chứ? Chi ét đuổi trong mơ thì sẽ tỉnh lại. Cậu biết cái gì? Nếu không phải tôi cứu cậu, thì lúc này cậu đã chi ét thật rồi đó. Cái gì mà chi ét trong mơ? Thì ngoài đời cũng sẽ chi ét. Vì sao lại như vậy thì tôi không biết. Nhưng có thể khẳng định là một loại tà thuật nào đó. Tiểu ca còn đang nói, thì Tiểu Mã đột nhiên hét lên một tiếng, chỉ vào một bức tranh run giọng nói Tiểu Trương. Đây chẳng phải là nơi lúc nãy chúng ta mơ thế sao? Nghe vậy, Tiểu ca vội vàng tiến lại gần, từng tấc kiểm tra bức tranh sơn dầu. Khi tìm được vị trí trong giấc mơ, anh bất ngờ phát hiện một vệt mứu tỏa ra tà khí nhàn nhạt. Không ngờ lại là tà linh gây ra. Chuyện này hơi rắc rối rồi. Tà linh là gì? Những thứ người ta gọi chung là quỷ quái. Được chia thành quỷ, yêu và tà linh 4 loại. Tà linh là vật hóa sinh, là loại sinh vật thứ tư, ngoài thai sinh, noãn sinh và thấp sinh. Nguyên nhân hình thành có rất nhiều. Ví dụ như một con bù nhìn rơm, nếu cắm ở nơi có âm khí rất nặng, lâu ngày sẽ hình thành tà linh. Ngọc khí trên người người chi ét hấp thụ tử khí lâu ngày, cũng sẽ hình thành tà linh. Vậy bây giờ phải làm sao? Cậu có cách nào tìm ra nó không? Tà linh đến đi vô tung rất khó tìm. Đợi tôi về rồi đến miếu thổ địa hỏi thử xem. Cái gì? Ngay cả cậu cũng không có cách sao? Hay là chúng ta mau quay về trường đi? Khách sạn này tôi không muốn ở thêm một khắc nào nữa. Được thôi, nửa tiếng sau, hai người quay về ký túc xá đại học. Nhưng vừa bước vào cửa, Tiểu ca đã thấy một cô gái ấn đường đen xì ngồi trên giường trò chuyện. Cô gái này có gì đó không ổn. Giới thiệu một chút, anh em này là người mới tới, tên là Trương Thiểu Dương. Đây là Lý Đô, cũng là người cùng phòng với bọn tôi. Đây là bạn gái cậu ấy, Lệ Lệ, chào cô. Tôi thấy ấn đường cô phát đen, trên người bị âm khí bao phủ. Gần đây cô, có phải đã đến nơi nào đó không bình thường không? Bài nói này của anh, sao giống mấy tay giang hồ thuật sĩ trên TV dùng để lừa người vậy?
Anh còn định xen tướng cho tôi nữa à? Xen tướng thì không cần, cô mang theo bùa phúc lộc này bên người, có lẽ có thể giữ được một mạng cho cô. Bao nhiêu tiền? Trên núi bán 500 tệ. Chúng ta cũng coi như người một nhà, không lấy tiền cô nữa. Chuyện này khiến Lý Đô mất mặt. Anh ta đứng dậy nói với Hà Lệ Lệ, đi thôi, đi ăn cơm. Sau khi Lý Đô rời đi, Hà Lệ Lệ đứng dậy mỉm cười với Tiểu Ca. Muốn theo đuổi tôi thì nói thẳng đi, nhưng tôi đã có bạn trai rồi, không phải gu của anh đâu. Hôm khác tôi giới thiệu cho anh một người nhé. Tôi đi trước đây. Tôi theo đuổi cô, khi nào tôi nói muốn theo đuổi cô chứ? Mẹ kiếp, người này cũng quá tự đa tình rồi đi. Thôi được rồi, vẫn nên đi tìm vị sư huynh ngoại môn kia trước, nhanh chóng nhận chút việc làm kiếm tiền. Tiền xe cộ với ăn uống dọc đường. 1.000 tệ sư phụ cho gần như tiêu hết rồi. Nghĩ tới đây Tiểu Ca lấy ra một mảnh giấy. Đưa cho Tiểu Mã. Giúp tôi xem chỗ này ở đâu. Đây là khu nhà cũ ở phía nam ngoại ông. Rất khó tìm. Cậu tới chỗ này làm gì? Một vị sư huynh ngoại môn của tôi sống ở đây. Tôi tới tìm anh ấy. Không có số điện thoại sao? Không có, chỉ để lại địa chỉ này. Vậy thì cậu chỉ có thể cầu mong anh ta chưa chuyển nhà. Và khu đó chưa bị giải tỏa. Đừng nói nhảm nữa, mau dẫn tôi đi. 1 giờ sau, hai người tới phía nam ngoại ông, hỏi han khắp các ngõ ngách suốt nửa ngày. Cuối cùng mới tìm được mục tiêu trong một con hẻm cũ. Sư huynh, cuối cùng cũng tìm được huynh rồi. Tiểu sư đệ, sao đệ lại xuống núi? Sư phụ bảo đệ xuống núi rèn luyện. Bây giờ trong túi có hơi túng thiếu. Tới chỗ sư huynh xem có nhận được việc gì không. Đệ tới đúng lúc lắm. Gần đây có một vụ việc một mình huynh không nhận nổi, đang định tìm người hợp tác. Tiểu sư đệ chắc chắn không có vấn đề gì. Nghe vậy Tiểu Ca sững người. Vị sư huynh này tuy là đệ tử ngoại môn, nhưng cũng đã học qua một số thuật pháp của Huyền Thanh Sơn. Ngay cả anh ta còn không giải quyết được, chắc chắn không phải quỷ yêu tầm thường. Vội vàng hỏi là thứ gì? Là ma gì? Lại là ma sao? Đúng vậy, bắt đầu từ tháng trước, trong hầm tránh không bỏ hoang liên tục có người vô gia cư chi ép thảm bên trong, mỗi người đều bị gặm nát đầu. Náo tùy bị hút sạch, hiện tại đã bị phía chính quyền phong tỏa. Tiểu sư đệ, nếu đệ có hứng thú, hai ta đi kiếm một mẻ thế nào? Có tiền kiếm không? Chắc chắn là có, tiền công do phía chính quyền trả nghe nói là 50.000 tệ. Đi, làm nó luôn. Nửa giờ sau, mọi người tới bên ngoài hầm tránh không. Cửa hang còn có 4 người canh gác. Thấy 3 người lão Quách tới, liền có một người bước lên đón. Chào Quách sư phụ, cấp trên đã gọi điện báo rồi. Các vị bây giờ vào trong luôn sao? Đúng, vào ngay bây giờ. Quách sư phụ có cần bọn tôi đi cùng không? Không cần, chúng tôi tự xử được. Vậy được. Cẩn thận ác quỷ, vừa vào trong hang, nhiệt độ lập tức giảm xuống mấy độ. Lão Quách cầm đèn pin đi phía trước. Con Tiểu Ca thì châm một cây trúc trường minh. Đưa cho Tiểu Mã, không phải đã có đèn pin rồi sao? Đốt nến làm gì? Đây là trúc trường minh. Bên trong có thêm bột cỏ thất tinh, có thể dò xét âm khí. Đang nói thì Tiểu Ca đột nhiên phát hiện ngọn lửa trúc trường minh cháy đen mà ánh xanh. Lập tức nhíu mày nói, sư huynh, ở đây không chỉ có cương thi, mà còn có lệ quỷ, nhìn ra bằng cách nào? Lửa đen đại diện cho thi khí, lửa xanh đại diện cho quỷ khí. Cậu có thể yên chút được không? Đừng hỏi nữa. Thế nhưng lời Tiểu Ca vừa dứt thì gió âm nổi lên. Cây trúc trường minh trong tay Tiểu Mã đột nhiên tắt ngúm, khiến Tiểu Ca trong lòng kinh hãi. Có thể làm trúc trường minh tắt, nhất định là có lệ quỷ tới gần. Mọi người cẩn thận, lệ quỷ tới rồi. Một người đàn ông chỉ vì thắp một cây nến trong cổ mộ mà lại chiêu đến một nữ quỷ tóc tai bù xù vô cùng hung dữ. May mà Tiểu Trương phát hiện sớm, ra tay một chiêu chế ngự nó. Đừng vùng vẫy nữa, nếu không ta lập tức cho ngươi hồn phi phách tán. Bây giờ ta hỏi gì, ngươi phải trả lời nấy. Hừ hừ, không thì lập tức tiêu diệt ngươi. Tiểu Vũ thấy nữ quỷ bị khống chế, liền lớn gan hơn, giả bộ nghiêm túc bắt đầu thẩm vấn. Nhưng nữ quỷ chỉ đờ đẫn nhìn cậu ta, không nói tiếng nào. Ngươi tên gì? Ngươi là người triều đại nào? Mau nói đi, đừng phí sức. Trước khi chót, hắn bị người ta dùng thủy ngân phong kín miệng và tai. Thủy ngân có hoa văn đặc biệt, có thể áp chế thiên hồn. Bây giờ hắn không nghe được cũng không nói được. Trời ơi, tàn nhẫn vậy sao? Hơn nữa hắn còn bị hạ định hồn tòa, khóa chặt hồn phách không cho rời đi. Cái này thường dùng cho người tuấn táng trong mộ, để tránh hồn họ xuống âm phủ, nói xấu chủ nhân. Sao không nói sớm, làm tôi phí công diễn suốt nửa ngày. Còn muốn trải nghiệm cảm giác thẩm vấn nữ quỷ nữa chứ. Nhưng mà phải nói thật, cô thị nữ tuấn táng này trông cũng xinh đấy, dáng người cũng đẹp, số phận đã khổ vậy rồi. Đừng đem người ta ra đùa nữa. Giữa sách tranh, Tiểu Trương viết một tấm trần tình phù cho nữ quỷ xem. Cô ta dường như hiểu ra, trong mắt lập tức lộ vẻ cảm kích. Bây giờ ta có định hồn tỏa cho ngươi,
Đừng giở trò nữa. Nói xong, Tiểu Trương đưa tay gỡ khóa trên chân nữ quỷ. Nữ quỷ của nhiên đứng yên không động đậy, đáng thương nhìn Tiểu Trương. Được rồi, kiếp nạn của ngươi đã qua. Cầm tấm trần tình phù này mau đến âm ty báo danh. Nghe vậy, nữ quỷ cảm kích cúi chào Tiểu Trương, rồi hóa thành một làn khói xanh, bay về phía cửa hang trên con hẻm Phú Thượng Thanh. Tiểu sư đệ, phía dưới này thật sự có cổ mộ à? Anh chưa từng nghe nói trong hầm Tránh Bom có cổ mộ đâu. 8 phần là có, nếu không cũng chẳng tự dưng sinh ra thi ma. Đừng đoán mò nữa, tìm được Bạch Mao Cương Thi là rõ hết. Vừa nói, Tiểu Trương lấy ra một con hạc giấy, vừa buông tay, hạc giấy liền chuyển động, bay về phía trước. Đó là thứ gì vậy? Âm dương đều có thể truy tung mọi âm khí. Cứ theo nó mà đi. Ba người theo sau hạc giấy. Nửa tiếng sau, mấy người vòng đi vòng lại, cuối cùng theo hạc giấy đến một gian mộ thất khổng lồ. To thế này thì mà đi khắp nơi, chỗ nào cũng để lại âm khí, đến cả âm dương đều cũng lạc đường. Phải nghĩ cách khác thôi. Tiểu sư đệ, anh có một cách. Bạch Mao Cương thì rất khát mứu, ở đây lại thông gió kém, chỉ cần có đủ mứu người, chắc chắn sẽ dụ được nó tới. Ý hay đó, chúng ta còn có thể bố trí trước, đợi nó tới là bắt gọn. Nói thì dễ, lên đâu kiếm người cho chảy mứu đây? Tiểu Vũ nhìn quanh, vừa quay đầu lại đã thấy Tiểu Trương, cả hai mắt lóe ánh xanh nhìn mình. À, các anh định làm gì vậy? Trời ơi, các anh không định lấy mứu tôi đấy chứ? Tôi là mứu thiên sư, chỉ khiến tà vật trốn xa hơn thôi, chứ chẳng đời nào tới. Tôi sợ mứu, với lại tôi già khô thế này, mất chút mứu là có khi mất mạng. Chàng trai, cậu khỏe mạnh lực lưỡng, lấy chút mứu chẳng sao đâu. Không đúng, tôi nhớ ra rồi. Ngay từ đầu anh đã xúi tôi đi. Nói thật đi, lúc đó anh đã nhắm vào tôi rồi đúng không? Không có đâu. Sao có thể, tôi chỉ nói người trẻ phải có tinh thần cống hiến. Tôi béo giả thôi, chẳng có bao nhiêu mứu đâu. Vậy thì cậu hy sinh đi. 2.000, 5.000, 3.000, chốt giá. Nói đi, lấy bao nhiêu mứu? Một bát nhỏ là đủ. Nhìn kìa, bát cũng mang theo rồi. Đúng là có âm mưu từ trước. Láo Quách mặc kệ tiếng kêu thảm của Tiểu Vũ, rách ngón tay giữa của cậu ta, lập tức chảy ra nửa bát mứu. Nửa tiếng sau, Tiểu Trương thấy mứu trong bát đã bay hơi gần hết, bôi phần mứu còn lại lên quần áo Tiểu Vũ. Này, anh làm gì vậy? Thì ma tuy không thông minh lắm, nhưng cũng không phải ngu hoàn toàn. Thấy không có ai ở đây, nó sẽ không tới. Cậu đứng vào giữa trận pháp, đợi thi ma tới trước mặt cậu. Tôi tự có sắp xếp, sẽ không nguy hiểm chứ? Tất nhiên là không. Mau lên, cậu còn muốn 3.000 tệ không? Nghĩ tới 3.000 tệ, Tiểu Vũ nghiến răng bước vào trận pháp. Thằng nhóc này đúng là ham tiền không sợ chót. Nhưng lời Tiểu Trương vừa dứt, trong hàng bỗng vang lên tiếng gầm như dã thú. Tiểu Trương, có phải Bạch Mao Cương Thi tới rồi không? Đừng lên tiếng, đợi nó tới trước mặt cậu, tôi có sắp xếp. Vừa nói xong, Tiểu Trương và Lão Quách đã tìm chỗ bậc đá để trốn đi, bắt đầu chuẩn bị đảo cụ. Sư huynh, cậu ấy không sao chứ? Đương nhiên là không sao. Huyết cả mắt chó 4 mắt. Mố lừa đen đều do tôi tự kiểm tra. Nhưng 8 huyết diệt thi hoàn đối phó Bạch Mao Cương Thi, em là không hiệu quả lắm. Tất nhiên là vô dụng, nên tôi làm tứ huyết diệt thi hoàn. Trước giờ chỉ nghe 8 huyết diệt thi hoàn. Tứ huyết diệt thi hoàn là gì? Chẳng lẽ là bí thuật Huyền Thanh Sơn? Lão Quách vừa định mở miệng hỏi, Tiểu Trương bỗng ra hiệu im lặng nhìn ra ngoài. Lão Quách nhìn theo ánh mắt anh, liền giật mình kinh hãi. Chỉ thấy bên ngoài một gã cao to đang tiến về phía Tiểu Vũ. Cương Thi xuất hiện rồi. Thấy vậy tim Lão Quách đập loạn xạ. Quay sang nhìn Tiểu Trương, liền thấy anh rạch ngón tay giữa, nhỏ mứu vào chiếc bát đã pha chế. Lúc này ông mới chợt hiểu ra, hóa ra từ huyết diệt thi hoàn chỉ là dựa trên 8 huyết diệt thi hoàn, thêm vào mứu của một thiên sư. Lão Quách vốn định lén lấy mứu học bí thuật, thấy vậy chỉ đánh bỏ ý định. Huyền Thanh Sơn mỗi đời chỉ chọn tối đa 3 thiên sư, muốn có mứu thiên sư thì trừ khi rất diệt Tiểu Trương. Lão Quách bất đắc dĩ thò đầu ra nhìn, vừa nhìn đã giật mình. Chỉ thấy Cương Thi đã tới bên Tiểu Vũ, đang tìm mục tiêu. Tiểu Trương, cứu tôi với. Cương Thi tới rồi, tôi không chịu nổi đâu. Tên ngốc này bảo đừng lên tiếng, mà hắn cứ không nghe. Giờ để lộ khí người thế này, chẳng khác nào giúp Bạch Mao Cương Thi khóa mục tiêu sao? Tiểu Trương không ngừng tăng lửa đun đẩy bát,
Lão Quách cũng biết không thể vội. Tam huyết diệt thi hoàn pha xong, chỉ có hiệu lực trong 10 phút. Quá hạn sẽ bay hơi sạch, nên chỉ có thể pha tại chỗ. Còn phía Tiểu Vũ, từ khi mứu chảy ra, cương thi đã khóa chặt cậu ta, điên cuồng tấn công trận pháp. Thấy vậy Tiểu Vũ hoảng sợ hét lên Trương Thiệu Dương. Đồ thầy bói, mau ra đây đi. Anh không ra tôi chốt mất. Tiểu Vũ vừa dứt lời, trận pháp vốn đã lung lay lập tức sụp đổ. Không còn chính pháp ngăn cản, cương thi gầm lên rồi lao tới. Một tay bóp chặt cổ Tiểu Vũ, Nhiên Anh trợn mắt lao tới cắn. Đúng lúc nguy cấp, xung quanh Tiểu Vũ bỗng bắn ra ánh đỏ rực. Tiểu Trương cầm kiếm gỗ xông tới, đâm thẳng vào thân thể cương thi. Con cương thi ướt sũng lập tức gầm lên giận dữ. Tiện thể mời mày nếm thử đường đao. Dứt lời, Tiểu Trương vội lấy ra từ huyết diệt thi hoàn, ném thẳng vào miệng bạch mau cương thi đang há to. Theo viên thuốc lọt vào miệng, bạch mau cương thi lập tức run rẩy toàn thân. Từng tiếng động hỗn loạn vang lên từ trong cơ thể nó. Ngay sau đó âm một tiếng, nổ tung thành tro bụi. Vậy là xong rồi à? Vừa rồi đúng là làm tôi sợ muốn đái ra quần. Chúng ta ra ngoài trước đã, ở đây toàn là thi độc. Nửa tiếng sau, mấy người theo đường cú quay về. Khi bước ra khỏi hầm trú ẩn, trong lòng Tiểu Vũ không khỏi dâng lên cảm giác may mắn sống sót sau tai nạn. Lúc này có một người chú bước tới, thân thiết chào hỏi lão Quách. Đội trưởng Trương, đây là răng cương thi, chứng minh tôi không nói bừa với anh. Cầm đi, không cần chứng cứ, tôi đương nhiên tin anh. Đợi khi phí lao vụ được duyệt, tôi sẽ mang tới cho anh ngay. Được thôi, vừa nói vừa cười. Lúc này điện thoại của Tiểu Vũ bỗng reo lên. Nhưng vừa nghe máy, sắc mặt cậu ta liền trở nên nghiêm trọng. Tiểu Trương đi mau. Xảy ra chuyện lớn rồi. Chuyện gì lớn? Lý Đa và bạn gái hắn cùng mấy cô gái khác đang chơi điệp tiên ở khu ký túc xá số 4. Gặp ma rồi, gọi anh tới cứu. Tin tôi, sao hắn biết thân phận tôi? Tôi nói cho hắn biết. Ban ngày anh chẳng bị hiểu lầm là biến thái sao? Tôi lén gọi điện giải thích cho hắn, nói rõ tình hình của anh. Hắn vốn không tin, giờ gặp ma rồi mới nhớ tới anh. Đừng nói nữa, đi muộn chút nữa em là có người chót. Chỉ chơi điệp tiên thôi mà, có nghiêm trọng vậy không? Cậu không biết đâu, ký túc xá số 4 đó từng có tiền án. Cứ 2-3 năm lại chớt một người, đều là nhảy lầu tự sát từ phòng 404. Trùng hợp vậy sao? Thật không phải ngẫu nhiên. Ký túc xá số 4 là ở Thạch Thành, nơi nổi tiếng nhất về chuyện ma quái. Số người chết ở đó cộng lại không dưới 180 người. Sau đó không biết từ đâu xuất hiện một hòa thượng, tự thiêu trong đó, mới phong ấn hết lệ quỷ trong tòa nhà. Phong ấn thế nào? Tòa nhà đó chết nhiều người như vậy, đã thành âm xào từ lâu rồi. Muốn phong ấn cả tòa nhà, nói dễ hơn làm. Vậy thì tôi không rõ, những gì tôi nói đều do đội trưởng Trương kể. Ông ấy xem hồ sơ năm đó mới biết. Đã ghi trong hồ sơ thì chắc chắn là thật. Tiểu Trương nghe xong câu chuyện này, trong lòng vô cùng kinh hãi. Không ngờ rằng Thạch Thành lại có một ổ anh linh trong truyền thuyết. Như vậy, nghĩ tới hành động của Lý Đa và đám người kia liền tức giận. Nơi đáng sợ như thế này, ngay cả pháp sư gặp cũng phải tránh xa. Vậy mà mấy người đó ngu ngốc tới mức tới đó chơi điệp tiên, giờ chỉ có thể mong họ cầm cự được lâu chút. Đợi tôi tới nơi. Cô gái vì tỉnh muộn ở Quỷ Môn Quan mà chiêu đến một kẻ tóc tai bù xù đáng sợ. Khi Tiểu Trương nhận được cầu cứu và tới nơi, quả nhiên phát hiện cửa phòng bị khóa chặt không vào được. Dưới khe cửa còn không ngừng chảy ra mù tươi. Anh Trương, anh tới rồi, mau cứu bọn họ đi. Cánh cửa này tôi đập thế nào cũng không mở được. Cửa này bị quỷ khí xâm nhiễm, đã hình thành kết giới, dùng cách bình thường chắc chắn không mở nổi. Tiểu Trương lập tức lấy ra một lá phủ dán lên cửa. Tà khí lập tức tan rã, cửa gỗ bật mở. Ngay sau đó là một cảnh tượng kinh hoàng hiện ra trước mắt hai người. Chỉ thấy trong phòng có 3 cô gái co rúm lại một góc. Đối diện họ là một cô gái cầm móc chìa khóa cào vào mặt mình không ngừng, khiến cả khuôn mặt bê bết mù thịt, máu tươi chảy đầy nền nhà, khiến người ta tê cả da đầu. Trong lúc nguy cấp, Tiểu Trương lao tới, nắm chặt tay cô gái, dùng 2 ngón tay kẹp chặt ngón giữa rồi vặn mạnh, kéo mạnh về phía sau. Lập tức một bóng đen bị kéo ra ngoài. Hóa ra là một ác quỷ. Nữ quỷ gào lên một tiếng, còn muốn phản kháng. Thấy vậy, Tiểu Ca lập tức vỗ một chưởng vào mặt nó, trong nháy mắt vẽ ra một trận pháp bao vây nữ quỷ. Làm xong những việc này, Tiểu Ca nhanh chóng lấy ra một lá phù trống, thu nó vào bên trong. Nhưng đúng lúc này, Tiểu Ca đột nhiên cảm thấy lưng đau nhói, như có thứ gì đó đâm vào da thịt.
Còn chưa kịp phản ứng, anh lại nghe thấy một tiếng hét chói tai, thứ cắm sau lưng lại bị rút ra. Anh quay đầu nhìn lại, phát hiện một bóng mờ đứng phía sau mình. Ôm tay, bóng đó nói, tập kích lén tôi, quên nói cho người biết. Huyệt thiên sư của ta không có tu 6.000 năm, tốt nhất đừng có chạm vào. Bóng đen biết mình gặp phải cao thủ, xoay người định bỏ chạy, nhưng chưa đi được 2 bước, đã bị hồ lô tiểu ca ném tới hút vào trong. Còn không mau vào giúp đi. Chị ơi, gọi xe cấp cứu đi, cũng phải đưa cậu ấy ra ngoài trước đã. Tòa nhà này âm khí quá nặng, không thể ở lâu, có tiểu ca dẫn đường phía trước. Trên đường không xảy ra chuyện gì nữa. Rất nhanh mọi người đã tới bệnh viện. Nhờ được xử lý kịp thời, cô gái bị quỷ nhập đã giữ được mạng sống. Thật sự hôm nay đa tạ cậu nhiều lắm. Tôi không tên là Sơn Dương, là chữ Sơn trong Thiệu Dương. Dương trong mặt trời, lần sau đừng đọc sai nữa. Vâng, anh Thiệu Dương, hôm qua thật xin lỗi anh. Không ngờ anh đúng là cao nhân. Mấy người không muốn sống nữa à? Chạy tới đó chơi điệp tiên. Ai bày ra vậy? Là chủ ý của Liêu Thanh Thanh. Hôm nay là sinh nhật cô ấy. Sau khi ăn uống xong, mọi người tìm cảm giác mạnh, nên tới nhà ma chơi điệp tiên, rồi xảy ra chuyện. Không đúng, hôm qua tôi gặp bạn gái cậu. Trên người cô ấy đã có âm khí bao phủ. Em là trước đó đã từng tới ký túc xá số 4. Đúng vậy, họ chơi điệp tiên có chuẩn bị trước, nhưng đúng là do Liêu Thanh Thanh đề nghị. Cô ấy còn bảo họ đi dò đường trước. Liêu Thanh Thanh còn đốt cả một chai dầu hỏa, mùi hôi kinh khủng, nói là để dẫn quỷ tới. Chơi trò chiêu quỷ mà còn dùng cả dầu hỏa. Không dùng thì cũng uổng chai dầu đó. Thôi đi, chuyện đã thế này rồi, truy cứu thêm cũng không có ý nghĩa. Trên người các cậu đều có âm khí, mấy ngày tới đừng tới nơi vắng người. Tôi đi đây, hỏi anh Thiệu Dương chút. Thứ hôm đó anh nói, bao nhiêu tiền một cái vậy? Tôi muốn mua vài cái để phòng thân. Câu này nhắc nhở tiểu ca. Ký túc xá số 4 là ổ âm linh, chưa chắc không còn âm linh khác kéo tới. Phòng bị vẫn hơn. Anh liền lấy ra một lá phù, dán lên cửa sổ. Trên này có bùa tôi chọn kỹ, trăm quỷ không xâm phạm. Nhớ kỹ, ban đêm đừng tự ý ra ngoài. Cảm ơn anh Thiệu Dương, cho tôi thêm 2 lá nữa đi. Lỡ họ xuất viện rồi về nhà riêng, không thể ép họ ở chung mãi được. Cứu người thì cứu cho chót nhé. Cầm lấy đi, anh Thiệu Dương. Mấy lá phù này bao nhiêu tiền? Thôi đi, cậu không trả nổi đâu. Tặng miễn phí, chỉ cần nhờ thiếu tôi một ân tình. Hoa Lạc, tiểu ca và 2 người rời bệnh viện. Vừa về tới khách sạn, anh liền lấy quân hồn hồ thả nữ quỷ ra, bắt đầu thẩm vấn. Các ngươi luôn tu luyện ở ký túc xá số 4 sao? Hay bị Triệu Lâm dẫn dụ tới? Bẩm pháp sư, chúng tôi vẫn tu luyện trong phòng đó. Còn chỗ âm xào của ký túc xá ở đâu? Ở tầng hầm có phong ấn, chúng tôi không vào được, chỉ có thể tu luyện ở phòng 404. Ở đó rất nhiều người, âm khí nặng hơn một chút. Tiểu ca khẽ gật đầu. Lời nữ quỷ nói gần giống với phán đoán của anh. Phong ấn đã cách ly âm xào với bên ngoài, khiến quỷ hồn không thể ra vào. Phong ấn ở chỗ nào? Bẩm pháp sư, tôi thật sự không biết, chỉ cảm nhận được phong ấn ở tầng 1. Pháp lực quá mạnh, chúng tôi không dám đến gần. Tôi hỏi ngươi vì sao hại nữ sinh đó? Tôi muốn giết cô ta, dùng hồn phách của cô ta để tu luyện. Quả nhiên là tà tu. Câu hỏi cuối cùng, ngoài ngươi ra còn quỷ nào khác trong tòa nhà không? Không còn, tôi đã chiếm nơi đó, đuổi hết những con quỷ khác đi rồi. Sau khi nắm rõ tình hình, tiểu ca trực tiếp lấy ra phù giấy, viết lệnh dẫn hồn, lắc lắc trước mặt chúng. Thấy vậy, 2 con quỷ hoảng sợ giật mình. Chúng đều là quỷ tà tu, đã hại không chỉ một người. Nếu xét theo nhân quả, không biết phải chịu bao nhiêu năm khổ hình. Các ngươi hại không ít người, biết quy củ chứ? Xin đại pháp sư tha cho chúng tôi, lúc còn sống chúng tôi cũng khổ cực. Thôi đi, mấy lời đó xuống âm phủ mà nói. Các người tự đi, hay để tôi tiến? 2 con quỷ nhìn nhau một cái, biết không còn đường lui. Nữ quỷ vẫn còn do dự. Lúc này nam quỷ đột nhiên bật dậy, giơ ngón tay lao về phía tiểu ca, để khỏi xuống địa ngục chịu khổ. Hắn liều mạng mù quáng. Thấy vậy, tiểu ca lắc đầu, nhanh chóng kết ấn pháp quyết, rồi vỗ một chưởng tới, đánh trúng ngực nam quỷ. Lần này không đánh bay hắn, mà khiến hắn hồn phi phách tán. Nữ quỷ thấy vậy sợ đến run rẩy, khóc thét lên. Bọn tà quỷ đã hại quá nhiều người, cho các ngươi xuống địa phủ đã là nể mặt, còn muốn tôi tự tay ra đòn sao? Bị trừng phạt còn hơn là hồn phi phách tán. Nữ quỷ cân nhắc một lúc rồi khẽ thở dài.
hóa thành làn khói xanh chui vào phủ giấy bay ra ngoài cửa. Tiểu Trương, như vậy có tàn nhẫn quá không? Tàn nhẫn à, lúc chúng hại người sao không nghĩ vậy? Cô gái kia bị hủy dung đúng ngày sinh nhật. Món nợ này tính cho ai đây? Tôi chịu đưa chúng xuống âm ty đã là tốt lắm rồi. Nếu là tôi, đổ lại đã cho một gậy đánh đến hồn phi phách tán rồi. Đâu rảnh mà nói nhiều thế. Nhắc tới Liêu Thanh Thanh, đúng là thảm thật, nhưng tôi không hiểu. Nữ quỷ đã nhập vào người cô ấy rồi, sao còn làm chuyện ghê tởm như vậy? Lại còn hủy dung cô ấy, đó là để dọa những người khác. Con người khi quá sợ hãi, dương khí tan rã, ba đèn đều tắt, quỷ càng dễ nhập thân. Quỷ nhập thân cũng rất hào sức. Người có ba đèn đều sáng, dương khí vượng rất khó bị nhập. Cưỡng ép nhập thân sẽ tổn hao tu sáu. Thảo nào trước khi hại người, quỷ đều làm mình trở nên rất đáng sợ. Hóa ra là vậy. Sư đệ, chuyện ký túc xá số 4, đệ định xử lý thế nào? Đã gặp rồi thì không thể khoanh tay đứng nhìn, nhưng không thể hấp tấp, để ta điều tra trước. Ít nhất phải xác định vị trí âm sào. Sư đệ, có cần ta đi cùng không? Nơi đó quá nguy hiểm. Sư huynh đừng đi, một mình đệ đi là được. Nửa tiếng sau, Tiểu Ca lại tới tòa nhà ma. Dựa theo lời nữ quỷ nói, anh nhanh chóng tìm thấy pho tượng ở tầng 1. Ngay lúc anh tập trung kiểm tra tượng, một luồng oán khí ngút trời, bóng đen bất ngờ xuất hiện sau lưng anh. Pháp sư vì kiểm tra quỷ lâu trong đêm nên dẫn tới một tà thần oán khí ngập trời. Ngay khi pháp sư sắp ra tay trấn áp, may mắn có một người phụ nữ xông vào, cắt ngang hành động của hắn. Anh là ai? Đến đây làm gì? Cô là ai? Tôi là cảnh sát. Nữ giáo viên trả lời. Nửa đêm nửa hôm anh đến đây làm gì? Sao ở đây lại không được đến? Đúng rồi, anh nói anh là cảnh sát. Vậy đưa giấy tờ cho tôi xem. Thật sự không mang theo, mau nói anh đến đây làm gì? Tôi là đạo sĩ, đến bắt ma. Bắt ma mà ở đâu? Đừng có ở đây mê hoặc làm người. Không tin thì tôi chứng minh cho cô xem. Vừa nói xong, Tiểu Trương liền giơ tay lên. Lập tức một lá bùa bay về phía Tà Linh. Linh lực lưu chuyển, thân thể Tà Linh lập tức bốc lên từng luồng khói đen, ngay sau đó hóa thành một bóng đen, bổ nhào về phía nữ trinh sát. Ma kìa, cứu tôi, cẩn thận. Tiểu Trương hoàn toàn không ngờ lá bùa lại không trấn áp được Tà Linh. Trong lúc nguy cấp chỉ có thể lao tới che cho cô gái. Nhờ vậy mới tránh được đòn tập kích. Thấy cô gái thoát hiểm, Tiểu Trương lập tức lấy ra đồng tiền bán mệnh đánh về phía Tà Linh. Thiên địa vô cực, càn khôn kiếm pháp. Theo âm cuối cùng vang lên, đòn đánh lao tới trước mặt Tà Linh, lập tức bộc phát ra một luồng kim quang, trực tiếp hòa bóng đen thành một vũng nước đen. Thấy vậy, Tiểu Trương vô cùng buồn bực, mình tốn bao nhiêu công sức bắt được hắn vốn định thẩm vấn. Kết quả nữ trinh sát này lại xuất hiện, phá hỏng pháp thuật của anh. Để đảm bảo an toàn cho cô, anh đành phải ra tay tiêu diệt Tà Linh. Chị trinh sát an toàn rồi, đi thôi. Tiểu Trương nhìn vũng đen dưới đất, không quay đầu lại nói, nhưng không nhận được hồi đáp. Anh quay đầu nhìn lại, suýt nữa thì phun mù mũi. Chỉ thấy nữ trinh sát lúc này quần áo rách nát, hai tay ôm gối, ngồi co ro trên đất đầy đáng thương. Không phải chứ, sao cô lại thành ra thế này? Còn không phải tại anh đẩy tôi mạnh quá sao? Anh nhìn cái gì hả? Còn nhìn nữa, tôi rớt anh bây giờ. Cái đó tôi cũng không cố ý mà. Lúc nãy nếu không có tôi cứu cô, giờ cô đã chết rồi. Cô cũng thấy rồi đấy. Thật sự có ma, tôi chỉ là bắt ma thôi. Tôi đâu có nhìn rõ. Ai biết có phải anh bày ra không? Đồ thần côn. Được rồi, cô nói gì cũng được. Giờ xong việc rồi, tôi đưa cô ra ngoài nhé. Tôi thế này làm sao? Ra ngoài gọi điện nhờ người mang quần áo tới, không phải xong rồi sao? Cũng đâu có chuyện lớn. Anh nói thì dễ lắm, bị người ta thấy tôi thế này, ở riêng với một người đàn ông. Tôi giải thích thế nào? Anh mau nghĩ cách đi, không thì tôi tố anh quấy rối đó. Trời ơi, cái tội này không đùa được đâu. Hơn nữa đối phương lại là nữ trinh sát, chỉ cần dùng chút sức, cái tội này coi như xong đời. Nghĩ tới đây, Tiểu Trương lo đến gãi đầu. Đúng lúc này, anh chợt nghĩ ra một cách hay. Huyền Cơ cười hề hề, bắt đầu cởi quần áo. Anh muốn làm gì? Tôi hỏi thôi chứ nói đùa à? Anh làm thật à? Cái gì? Tôi cởi đồ cho cô mặc. Cô mặc áo tôi ra ngoài, tôi cởi trần về. Thế này được rồi chứ?
Không được, quanh đây đều có camera. Người ta thấy tôi mặc áo anh, còn anh thì cởi trần vẫn bị hiểu lầm. Trời ơi, cái này không được cái kia cũng không xong. Cô nói xem phải làm sao. Anh gọi điện nhờ người mang quần áo đến cho tôi. Tôi mới vào trường, một bạn nữ quen cũng không có, chỉ có đồ nam. Đồ nam thì đồ nam vậy. Hai người đều mặc quần áo ra ngoài, còn hơn để một người trần truồng đi ra. Thấy cô đành nhượng bộ, Tiểu Trương lập tức lấy điện thoại gọi cho Tiểu Vũ. Nhưng vừa cúp máy, cô gái bỗng hét lên: anh phía sau kìa, vừa rồi có một người phụ nữ lướt qua sau lưng anh. Ở đây còn có nữ quỷ sao? Sao tôi không cảm nhận được? Tiểu Trương nghi ngờ liền quay đầu nhìn quanh, nhưng chẳng thấy gì cả. Cô nhìn nhầm rồi. Không có gì đâu, cô mặc áo tôi vào trước đi. Giờ lạnh lắm. Anh quay mặt đi, không được nhìn trộm. Được, tôi nói này, cô chính xác xinh đẹp. Nửa đêm sao cô lại đến đây? Tiêu Lâm là bạn tôi, hôm nay anh ấy gọi cho tôi, nói tối qua chơi địa tiên ở đây rồi bị chúng ta. Tôi không tin có ma, nghi ngờ có người giả mạo, nên mới vào điều tra thử. Không ngờ lại gặp chuyện như thế này. Gan cô cũng lớn thật. Giờ tin có ma rồi chứ. Này, cô chính xác xinh đẹp. Cô tên gì, liên quan gì tới anh? Hi, hai ta thế này rồi, coi như có duyên. Hỏi tên một chút cũng được mà. Tôi tên Trương Tiểu Dương. Thế này là thế nào? Tôi với anh thế nào chứ? Cô uất ức kêu lên. Thấy Tiểu Trương không trả lời, một lúc sau lại nói tôi tên là Tạ Vũ Tinh. Tạ Vũ Tinh nghe hay đấy. Trương Thọ Dương hừ. Tôi nhớ rồi, ra ngoài rồi tôi sẽ tính sổ với anh. Cô mặc xong chưa? Bạn tôi đã tới dưới lầu rồi, chúng ta mau ra ngoài thôi. Nói xong hai người theo đường cũ nhảy ra khỏi lầu ma. Tiểu Vũ thấy có người nhảy xuống, vội vàng chạy tới. Sao cô lại mặc áo của Tiểu Trương vậy? Đừng hỏi nhiều. Tôi hiểu rồi, không hỏi nữa. Ha, đồ mập chết tiệt. Cậu hiểu cái gì? Tạ Vũ Tinh trợn mắt quát. Biết thừa tên mập này nghĩ vậy rồi. Tôi chẳng hiểu gì hết. Yên tâm đi chị, đây chẳng thấy gì cả. Hai người xảy ra chuyện gì tôi cũng không biết nữa. Đồ thần côn, anh chờ đấy. Hừ. Tạ Vũ Tinh tức giận chạy về phía xa. Tiểu Trương giỏi thật đó. Tôi phục cậu. Bắt ma cũng tán được gái. Làm việc tán gái không trễ nải, lại còn ở cái nơi như lầu ma. Đừng nói bậy. Bậy chỗ nào? Áo cũng cởi rồi còn giải thích gì nữa. Mới đến trường mấy hôm đã qua hai mỹ nữ. Vừa rồi cậu không phải cưỡng ép người ta chứ? Ép cái đầu cậu. Cô ấy là cảnh sát. Tôi gặp rắc rối to rồi. Cảnh sát à? Trời ơi, cậu dám tán cả cảnh sát để chứng minh mình không làm gì xấu với cô ấy. Sau khi về ký túc xá, Tiểu Trương đành kể lại toàn bộ trải nghiệm trong khu ký túc cho Tiểu Vũ nghe. Tiểu Vũ nghe nói gặp tà linh, liền kinh hãi nói cậu không bảo trong đó không có ma sao? Sao lại xuất hiện tà linh nữa? Chắc là phong ấn của lão hòa thượng năm xưa, chỉ nhắm vào quỷ yêu, không có tác dụng với tà linh. Thứ tôi gặp hôm nay chính là loại tà linh này. Giờ trong âm triều có lẽ còn rất nhiều. Cậu mau gọi cho Lý Đa, bảo mấy cô gái kia cẩn thận, nhất định phải dán bùa cho kỹ. Lỡ như nữ quỷ xuất hiện có liên quan đến việc họ chơi cầu cơ thì rắc rối to rồi. Sau khi nhận ra mức độ nghiêm trọng của sự việc, Tiểu Vũ lập tức rút điện thoại gọi cho Lý Đa. Nhưng vừa mới kết nối, sắc mặt anh ta lập tức tối sầm lại. Tiểu Trương gặp chuyện rồi. Liêu Thanh Thanh lại tới ký túc xá số 4 rồi. Gì cơ? Vừa rồi Lý Đa nói Liêu Thanh Thanh mất tích mà. Khi kiểm tra camera thì phát hiện cô ấy đã vào trường, nhưng lại không ở trong ký túc. 8 phần là đã vào tòa ký túc rồi. Bọn họ vào trong chưa? Chưa, Thử cũng vừa mới tới nơi, không ai dám vào, nên mới nhờ cậu giúp. Tiểu Trương, cậu nhất định phải đi xem nhé. Đi nhanh. Hai người không nói thêm lời nào, quay người chạy ra khỏi ký túc, dùng tốc độ nhanh nhất chạy tới dưới lầu ký túc số 4. Nhưng vẫn chậm một bước. Sao Thanh Thanh lại ra nông nỗi này chứ? Tối qua nửa đêm mẹ cô ấy trực ở bệnh viện, không biết sao lại ngủ thiếp đi. Tỉnh dậy thì Thanh Thanh đã biến mất. Xem camera bệnh viện mới phát hiện cô ấy đã ra ngoài. Đã như vậy rồi, quá trình tôi không muốn nghe. Cô ấy gặp chuyện lúc nào? Chính là lúc nãy, trước khi các cậu tới. Vậy sao chú lại tới nhanh vậy? Chú đi cùng chúng tôi. Thấy trên camera Thanh Thanh vào ký túc số 4, vốn định vào tìm cô ấy, không ngờ nghe thấy tiếng động liền chạy tới.
Vừa nhìn đã thấy cô ấy nhảy từ trên lầu xuống. Anh Thiệu Dương, tình hình rất xấu. Anh mau vào xem đi. Cô gái chỉ vì đi ngang quỷ môn lúc nửa đêm mà bị lệ quỷ nhập thân, đưa lên sân thượng. Khi pháp sư nhận được cầu cừu tới hiện trường thì đã muộn một bước. Hiện trường án mạng, cấm lại gần. Anh là ai? Tôi là bạn của cô ấy. Chỉ cho tôi nhìn cô ấy một chút. Tình trạng người chót hơi đặc biệt, tốt nhất anh đừng xem. Đặc biệt thế nào? Anh tự đi xem đi. Quá quỷ dị. Nghe vậy, Tiểu Trương khẽ nhíu mày, nhanh chóng đi tới thi thể. Nhưng khi nhìn thấy thi thể, anh lập tức kinh hãi. Chỉ thấy lúc này Liêu Thanh Thanh đã biến thành một xác khô, không còn chút đặc điểm khuôn mặt nào. Đây chẳng phải xác khô sao? Sao có thể là Liêu Thanh Thanh? Đúng là cô ấy, gia đình đã xác nhận rồi. Quần áo và trang sức mang theo đều đúng. Cũng có video giám sát làm chứng. Anh nói cô ấy nhảy từ trên lầu xuống. Vậy anh nói xem, người đã thành xác khô rồi thì nhảy lầu kiểu gì? Hay là lúc nhảy xuống mới biến thành xác khô? Đừng hỏi tôi còn sốc hơn anh. Trên camera, khi vào ký túc, cô ấy vẫn còn bình thường, chưa tới mấy phút đã thành xác khô. Ai biết cô ấy đã gặp chuyện gì trong đó. Lúc này bố mẹ Liêu Thanh Thanh còn ôm lấy thi thể, khóc đến suy sụp. Đúng lúc này, Tiểu Trương đột nhiên thấy ngón tay xác khô động đậy, khiến anh không khỏi giật mình. Mọi người mau rời khỏi thi thể, nó sắp biến thành quỷ rồi. Con gái tôi đã thế này rồi, anh còn ở đây nói linh tinh. Tôi đánh chết anh. Hoa Lạc, cha của Liêu Thanh Thanh đột ngột đứng dậy lao về phía Tiểu Trương. Nhưng ông ta chưa đi được mấy bước, xác khô đang nằm dưới đất đột nhiên bật dậy, bóp chặt cổ mẹ cô ấy. Trong lúc nguy cấp, Tiểu Trương lao tới tung quyền, một chưởng đánh vào lưng xác khô. Linh lực dâng trào, đánh trúng huyệt vai, khiến nó há miệng phun ra một ngụm khí ẩm, cơ thể mềm nhũn ngã xuống đất. Thủ đoạn này khiến đám điều tra viên trợn mắt há mồm. Còn đứng ngây ra làm gì? Mau khiêng thi thể đi đi. Không sao rồi. Vừa nãy là không sao rồi. Phản ứng tĩnh điện thôi, xả điện xong là ổn. Anh Thiệu Dương, Thanh Thanh chớt có liên quan tới trò cầu cơ không? Tiểu Trương gật đầu. Sau khi Liêu Thanh Thanh chớt, chỉ trong vài giờ đã biến thành xác khô, chắc chắn là do lệ quỷ hoặc tà linh gây ra, nhưng để không làm họ thêm áp lực tâm lý, Tiểu Trương không nói nhiều. Chẳng phải tôi đã bảo cậu nói với mọi người dán bùa tụ dương lên cửa sổ sao? Sao Liêu Thanh Thanh lại không làm theo? Khi chuyển viện tôi đã đưa cho bố cô ấy một lá bùa, dán ở 3 vị trí, cô ấy không thể không làm theo được. Có khi nào quỷ quá mạnh, bùa của anh không có tác dụng? Không thể, trên bùa có mưu kinh của tôi. Chỉ cần có quỷ hồn tới gần, tôi sẽ phát hiện ngay lập tức. Nhưng gần đây tôi không cảm nhận được bùa có động tính. Thôi đi, người cũng đã chết rồi, truy cứu nữa cũng vô ích. Mấy người các cậu phải cẩn thận hơn, tốt nhất là ở chung trong ký túc, cho nhiều dương khí một chút. Nhớ kỹ phải dán bùa huyết tinh cho chắc. Anh Thiệu Dương, Tinh Tinh thật sự bị Điệp Tiên hại chết sao? Nếu đúng vậy, thì bọn em có gặp nguy hiểm không? Hiện giờ tôi cũng chưa chắc chắn, cứ làm theo lời tôi vừa nói. Dán bùa huyết tinh cho kỹ, chắc sẽ không sao đâu. Nếu thật sự gặp chuyện, lập tức gọi cho tôi. Anh Thiệu Dương, bọn em trông cậy vào anh cả. Vấn đề không lớn đâu, ở đây âm khí quá nặng. Mấy người về trước đi. Tiểu Trương, thật sự là do quỷ quái gây ra sao? Không phải quỷ. Liêu Thanh Thanh bị hút cạn mứ thịt trong thời gian ngắn, biến thành xác khô. Quỷ hồn không làm được chuyện này, chỉ có một loại tà linh nào đó. Không được, tôi phải vào xem lại. Tên thần côn kia lại định giở trò gì vậy? Hóa ra là Tả Vũ Tinh à. Cô mặc đồng phục chồng cũng đẹp đấy. Áo dài của tôi đâu rồi? Vứt rồi, không được nhắc lại chuyện tối qua, nếu không tôi bắt anh ngay. Được rồi, không nhắc nữa, dù sao cũng chẳng có chuyện gì. Nghe vậy, Tạ Vũ Tinh, mấy điều tra viên phía sau lập tức sáng mắt, đầy vẻ tò mò. Thấy Tạ Vũ Tinh đỏ mặt sắp nổi giận, Tiểu Trương vội chuyển đề tài, không đùa nữa. Người của cô chẳng phải vừa đi một tốp sao? Sao còn quay lại làm gì? Tới khảo sát hiện trường. Nạn nhân nhảy xuống từ phòng 404. Đó mới là hiện trường đầu tiên. Chúng tôi phải lên xem. Vào khu ký túc. Mấy người chán sống rồi à? Hỏi tôi đi, đông thế này chắc không sao đâu nhỉ? Không tin thì vào thử xem. Có chuyện gì đừng trách tôi không nhắc trước. Nghe vậy, Tạ Vũ Tinh do dự. Khảo sát hiện trường là nhiệm vụ, không đi cũng không được. Lúc này cô bỗng nhảy mắt với Tiểu Trương. Này, thần côn, hay là anh đi cùng bọn tôi nhé? Thứ nhất, tôi không phải thần côn. Thứ hai, đông người thế tôi không lo nổi.
Tôi cũng không có nghĩa vụ lo cho các cô. Hay thế này đi, cô đi cùng tôi. Đúng, thế là tốt nhất. Cậu đi cùng Tạ đội trưởng vào đi. Trên đó không cần quá nhiều người. Bọn tôi kiểm tra phía dưới, xem có người khả nghi không. Đám điều tra viên này sợ ma mà cũng tìm được lý do Đường Hoàng Thế. Đúng là người trong ngành. Cô chắc chắn muốn vào chứ? Tất nhiên, đây là nhiệm vụ. Anh giúp tôi với nhé. Được thôi, tôi không thể nhìn cô đi chớt được. Xong việc rồi. Chị mời anh ăn bánh bao thịt. Nhưng trước khi vào tôi phải nhắc cô, nếu lát nữa gặp chuyện bất ngờ, đừng hoảng loạn. Mọi chuyện nghe theo tôi. Tôi bảo cô làm gì thì làm nấy. Nghe rõ chưa? Biết rồi, anh làm gì vậy? Anh định dùng cái này để rớt quỷ à? Không thì biết làm sao. Tôi chẳng có gì cả. Không có cảm giác an toàn. Cái này cầm lấy. Lỡ mà gặp chuyện gì, cứ đâm mạnh. Ít nhiều cũng có tác dụng, nhưng chắc là không cần dùng tới. Nói chuyện một lúc, hai người đã bước vào tòa nhà ma, đi thẳng tới phòng 404. Vừa vào trong, Tạ Vũ Tinh liền lấy máy ảnh chụp khắp nơi, tìm kiếm chứng cứ. Tìm thấy dấu chân của Liêu Thanh Thanh rồi. Còn có dấu chân tối qua của anh và tôi. Không có ai khác. Nói thừa quá rồi. Hung thủ đâu phải con người. Đương nhiên không có dấu chân. Tạ Vũ Tinh không nói gì, mà nhanh chóng đi tới cửa sổ, rồi nhặt lên một mảnh vải. Đây là trên quần áo của Liêu Thanh Thanh. Chắc là lúc nhảy xuống, vô ý bị móc rách quần áo. Cô thôi nói nhảm được không? Nếu không nhảy từ đây xuống, thì tới đây làm gì? Đó là quy trình. Quy trình gì? Đừng tưởng tôi không biết. Theo quy trình bình thường, khảo sát hiện trường ít nhất phải có 2 người chứ. Hơn nữa lúc lấy chứng cứ, cô còn không đeo găng tay dùng một lần. Nói thật với anh nhé, camera tối qua cho thấy Liêu Thanh Thanh từ dưới đất bay thẳng vào cửa sổ tầng 2. Nửa tiếng sau đã biến thành xác khô. Chuyện này khoa học không thể giải thích. Cấp trên cũng không phải kẻ ngốc, biết đây là vụ án linh dị. Giờ chỉ là làm cho đủ thủ tục, chụp ít ảnh đưa vào hồ sơ. Muốn phá án thật sự, dùng biện pháp hình sự thông thường là không được. Bên cô còn cách không bình thường à? Gần đây có một chuyên gia rất lợi hại. Trước giờ tôi không tin quỷ thần, chưa từng tiếp xúc với ông ta. Cô nói không phải là lão Quách chứ? Không biết họ gì. Nghe nói mở tiệm mai táng. Cô biết à, đó là sư huynh của tôi. Là sư huynh anh sao? Biết vậy đã tìm anh ta từ sớm, khỏi cần tìm cậu nhóc như anh. Vậy lần sau cô đi tìm anh ta đi, xem anh ta có dám vào ký túc không. Đừng khoác lác, sư huynh anh không giỏi bằng anh à? Thế sao lại làm sư huynh anh? Huyền Thanh Sơn chia ngoại môn và nội môn. Anh ta là ngoại môn, tôi là nội môn. Đệ tử ngoại môn có thể rất nhiều, còn nội môn cả Huyền Thanh Sơn chỉ có mình tôi. Hiểu chưa? Trương Thiệu Lương kiêu ngạo nhìn cô. Nhân lúc cô mải chụp ảnh, Tiểu Trương cũng âm thầm cảm nhận xung quanh, nhưng trong phòng lại không còn chút quỷ khí nào hay tà khí, khiến anh rất khó hiểu. Lạ thật, tà linh tu sáu quá cao, có thể che giấu tà khí trên người, không để lại chút dấu vết nào. Nếu vậy thì rắc rối to rồi. Xong rồi đó, thần côn. Đi thôi, chị dẫn anh đi ăn bánh bao thịt. Con gọi tôi là thần côn, tôi liều với cô đó. Trừ khi cô thật sự để tôi ăn bánh bao của cô. Anh muốn chớt à? Coi chừng đấy. Tạ Vũ Tinh giơ tay đánh về phía Tiểu Trương. Nhưng đúng lúc này, anh bỗng thấy ngoài cửa có một đứa bé bước vào, làm anh sợ hãi hét lên một tiếng. Cái này, đứa trẻ này từ đâu ra vậy? Chị ơi, em dẫn chị đi chơi nhé. Em cho chị xem thứ hay lắm. Tôi đang điều tra án mạng trong tòa nhà ma, bỗng thấy một người phụ nữ khắp người đầy dấu tay tiến về phía tôi, mà tôi chạy thế nào cũng không thoát. Đột nhiên phát hiện trên lưng cô ta có một đứa trẻ. Chị ơi, em dẫn chị đi chơi nhé. Tiểu Trương, cứu em với. Chị ơi, đi chơi với em đi. Em cho chị xem thứ hay lắm. Chị ơi, thằng bé này sức rất mạnh. Cưng rắn xoắn mạnh người Tạ Vũ Tinh sang một bên. Thấy vậy, Tiểu Ca vội lách người lao lên chặn đường nó. Hay là để tôi đi chơi với cậu nhé. Tiểu Thích, tránh ra cho tôi. Nhưng em muốn chơi với chị mà. Vừa nói, Tiểu Ca đột nhiên ra tay, một trường đánh văng nó khỏi người Tạ Vũ Tinh. Nếu là quỷ yêu bình thường, chúng một trưởng là hồn phi phách tán rồi. Nhưng thằng bé chỉ kêu quái một tiếng rồi cười khì. Thật đúng là khó đối phó.
Bị một con quỷ trẻ con trêu chọc như vậy, Tiểu Ca cũng tức giận vô cùng. Huyền Cơ rút ra một cây đinh liệt linh, trực tiếp ném về phía quỷ hài tử. Diệt linh đinh vừa xuất hiện, đứa bé lập tức hét lên, quay người định bỏ chạy. Nhưng tốc độ của diệt linh đinh quá nhanh, trực tiếp xuyên thủng thân thể nó, đóng đinh nó lên tường. Lúc nãy chẳng phải rất giỏi sao, giờ sao không lên tiếng nữa? Bắt được quỷ hài tử, Tiểu Ca coi như chút được cơn giận, miệng niệm chú, không ngừng gia tốc việc hóa giải oán khí. Thế nhưng khi oán khí trong cơ thể đứa bé dần nhạt đi, ngoài cửa đột nhiên vang lên giọng nói lạnh lẽo. Thả nó ra, còn có tôi đây, đừng vội. Đợi tôi rớt xong nó rồi sẽ tiếp anh. Muốn cấp thì vào đây. Trong phòng có phong ấn do Tiểu Ca bố trí. Hắn dựa vào điểm này mà hoàn toàn phớt lờ cảnh cáo của nữ quỷ. Nhưng cảnh tượng tiếp theo lập tức vào thẳng vào mặt hắn. Nữ quỷ trực tiếp bước vào phòng ký túc. Bát quái phát ra kim quang chiếu lên người cô ta, nhưng không có phản ứng gì, ngược lại còn vỡ tan thành từng mảnh. Con nữ quỷ này tu sáu cao đến mức nào lại có thể làm vỡ gương bát quái. Nhưng nhìn cô ta mặc đồng phục học sinh, tuy kiểu dáng hơi cũ, cũng nhiều nhất là thời dân quốc. Chẳng lẽ âm khí ở khu ký túc số 4 đã mạnh đến mức có thể khiến một hồn ma trong mấy chục năm tu luyện thành quỷ thủ? Chuyện này tuyệt đối không thể. Tiểu Ca suy nghĩ xoay chuyển liên tục, miệng vẫn không ngừng niệm chú, cố gắng giải quyết đứa bé trước, rồi mới đối phó nữ quỷ. Nếu bị giáp công hai mặt, lại còn phải bảo vệ an toàn cho người phụ nữ kia, thì căn bản không làm được. Nhưng nữ quỷ không cho hắn cơ hội, trực tiếp giơ tay chỉ về phía Tiểu Ca. Lập tức có một luồng hắc khí bốc lên từ dưới chân hắn, hóa thành một tà linh, giang hai tay đâm thẳng vào sau đầu hắn. Chất tiệt, con này lại có thể hóa tà linh giữa không trung. Đối mặt với đòn tập kích bất ngờ, Tiểu Ca buộc phải rút diệt linh đinh ra trước, trở tay đâm vào tà linh, lập tức đánh tan nó thành tro bụi. Quỷ oa lúc này cũng tranh thủ được cơ hội thở dốc, vừa khóc vừa trốn sau lưng nữ quỷ. Tôi đã nói với cô rồi, người này không bình thường, mau quay về đi. Âm khí trên người cô đã đậm đặc đến mức chỉ cần phất tay là hóa thành tà linh. Cô là thiên niên quỷ thủ, Đao Phong đang ở đâu? Đao Phong quen biết sư huynh của tôi. Cô và sư huynh tôi có quan hệ gì? Chẳng lẽ là người quen cũ? Sao không nói sớm, hà tất phải đánh nhau thế này? Trách, đứa bé này thật đáng yêu. Bảo em trai cô đến Âm Triều Phong tìm tôi. Trong vòng 1 tháng không đến, ta sẽ huyết tẩy khu đại học. Nữ quỷ nói xong liền giơ tay. Chỉ trong khoảnh khắc, máu tươi trào ra khắp sàn nhà, dâng lên rất nhanh, chẳng mấy chốc đã ngập đến mắt cá. Tạ Vũ Tinh vừa định bỏ chạy, chân lại bị thứ gì đó kéo mạnh, ngã vào vũng mứu. Thấy vậy Tiểu Ca vội lao tới, thò tay xuống mứu kéo cô ấy lên, bay lên giường tầng trên. Anh đi đi, đừng lo cho em nữa, anh chắc chắn chạy thoát được. Em mau đi đi. Anh coi thường em vậy sao? Anh còn chưa chót đâu. Em diễn cũng đủ rồi đó. Hôm nay anh cho em thấy thế nào là huyền kính thật sự. Sơn thủ họa lộ. Chỉ nghe xẹt một tiếng, Tiểu Ca rút trường kiếm sau lưng ra, trường kiếm ra khỏi vỏ, ánh vàng bắn ra bốn phía. Ngay cả Tạ Vũ Tinh là người thường cũng còn thấy sát khí bức người. Thất Tinh Long Tuyền kiếm cũng biết hàng đấy. Hôm nay cho ngươi nếm thử uy lực của nó. Họa Lạc Tiểu Trưng tung người lao lên, chém thẳng xuống đầu nữ quỷ. Linh lực cuộn trào, thân thể nữ quỷ nhanh chóng hóa thành hư ảnh, vặn vẹo méo mó. 1 tháng, còn 1 tháng. Cuối cùng cũng kết thúc rồi. Tiểu Ca vẫn ngồi bệt dưới đất thở dốc. Vừa rồi một kiếm đó tiêu hao hắn rất nhiều sức lực. Còn lúc này Tạ Vũ Tinh ngồi trên ván giường, nên người nhìn Tiểu Ca. Tất cả những gì vừa xảy ra đã vượt xa nhận thức của cô, khiến thế giới quan của cô hoàn toàn rối loạn. Rất lâu sau cô mới hoàn hồn, vừa định xuống giường, lại phát hiện tay chân mềm nhũn. Đành ngồi lại nhìn Tiểu Ca rồi hỏi: Anh không sao chứ? Chưa ăn được bánh bao thịt của em thì anh chưa chót đâu. Hammer rốt cuộc là chuyện gì vậy? Sao không còn chút mứu nào nữa? Giống như chưa từng xảy ra chuyện gì. Chẳng lẽ vừa rồi là ảo giác? Có thể hiểu như vậy, đó là quỷ cảnh huyễn tượng. Nhưng nếu lúc này em chót rồi thì là chót thật đó. Vậy con quỷ đó bị anh rớt rồi sao? Nhờ tới tu sáu mạnh mẽ của nữ quỷ, Tiểu Ca không khỏi thấy sợ hãi. Sau đó lắc đầu nói: Không, vừa rồi chỉ là một tia hồn phách của hắn. Sau khi bị chém diệt, bản thể lập tức tái sinh rồi trốn đi. Ý anh là sao? Khi tu 6 quỷ hồn đạt đến cấp quỷ thủ cảnh giới, có thể phân thân mang theo một phần tu 6 bản thể. Một khi bị tiêu diệt,
vẫn có thể trùng sinh. Nói cách khác, muốn ra quỷ thủ, phải diệt 3 hồn nguyên thần. Ý là bản thể của hắn còn mạnh hơn lúc nãy. Đương nhiên rồi, thật không ngờ em lại trải qua chuyện kinh khủng ly kỳ như vậy. Giờ nghĩ lại vẫn như đang mơ. Lúc nãy em nghe hắn nói 1 tháng sau sẽ huyết tẩy khu đại học. Hắn thật sự làm được sao? Nếu hắn có cách phá phong ấn thì đúng là có thể. Vậy lúc đó phải làm sao? Trong 1 tháng này, dù thế nào chúng ta cũng phải nghĩ cách ngăn hắn lại. Nếu không tất cả đều chốt. Có việc gì cần em phối hợp không? Em giúp anh thu thập mọi tư liệu về khu ký túc xá, nhất là lai lịch của nữ quỷ kia. Mỗi lệ quỷ do nguyên nhân trước khác nhau, đều có nhược điểm riêng. Anh phải hiểu rõ về hắn trước mới có thể đối phó được. Không vấn đề, em ghi số của anh nhé. Có việc gì thì liên hệ em sẽ hỗ trợ hết mình. Chúng ta rời đi trước đã. Rời khỏi quỷ lâu, Tạ Vũ Tinh lái xe rời đi. Tiểu ca cũng không chậm trễ, đi đường tắt về ký túc xá. Vừa bước vào cửa, hắn đã thấy Lý Đa và một người đàn ông lạ ngồi trên giường mình. Anh Thiệu Dương, anh về rồi à? Giới thiệu một chút, đây là bạn trai của Liêu Thanh Thanh, tên Hồ Soái, là bạn học cùng lớp với cô ấy. Chào anh là pháp sư phải không? Anh là bạn trai của Liêu Thanh Thanh à? Sao anh không đi lo đám tang mà chạy tới đây làm gì? Tôi muốn gặp Thanh Thanh. Nếu người chết có linh hồn, tôi muốn gặp linh hồn của cô ấy. Đúng rồi, sao mình lại quên mất việc gọi hồn chứ? Liêu Thanh Thanh mới chết mấy tiếng, linh hồn chắc chắn vẫn còn ở dương gian. Chỉ cần triệu hồi được hồn phách cô ấy. Ai là hung thủ? Hỏi chính người trong cuộc chẳng phải sẽ biết sao? Pháp sư vì muốn tìm ra hung thủ giết người nên đã cưỡng ép thi pháp triệu hồn người chết. Xin đại pháp sư cứu tôi. Cô chết như thế nào? Lần trước đại pháp sư cho tôi huyết tinh phù, cha tôi dán lên cửa sổ. Nhưng chiều hôm đó có công nhân dọn tường ngoài, không biết sao lại bị xé mất. Đó là tai nạn, cũng có thể nói là số mệnh đã định. Rồi sao nữa? Đêm đó tôi bị một thứ gì đó khống chế hồn phách, bị đưa tới phòng 404. Hắn hút mứu thịt của tôi, rồi đẩy xác tôi từ cửa sổ xuống. Linh hồn tôi cũng bị hắn giam giữ. Lúc nãy đại pháp sư làm phép, hắn sơ ý một chút mới để tôi thoát ra 2 hồn 4 phách. Phân hồn còn lại vẫn bị hắn khống chế chặt chẽ. Xin đại pháp sư cứu tôi. Hồn phách của cô bây giờ bị giam dưới ký túc xá sao? Vâng, thưa đại pháp sư. Bên trong có bao nhiêu quỷ hồn và tà linh tôi không biết. Xung quanh hồn tôi chỉ toàn một màu đen kịt, không nhìn thấy gì cả. Nhưng tôi cảm nhận được khí tức rất mạnh. Ác quỷ và tà linh chắc chắn không ít. Cô có phải chết dưới tay âm thánh tà linh không? Không, không phải. Là một con quỷ á rớt tôi. Quỷ á sao? Thì ra hung thủ là nó. Nó rất mạnh, rất đáng sợ, đại pháp sư. Rất khó đối phó. Ngài phải cẩn thận, nhất định phải cẩn thận. Còn nữa, bên cạnh nó có một nữ quỷ dáng vẻ như sinh viên. 3 hồn của nữ quỷ đó có phải ở âm chiều không? Đúng vậy, cô ta rất lợi hại, còn lợi hại hơn cả quỷ oa. Đại pháp sư không đấu lại họ đâu. Không ai đấu lại họ cả. Nói tới đây cô ta tuyệt vọng khóc lên. Thấy thân thể run rẩy dữ dội, sắp không trụ nổi nữa, Tiểu ca nhanh chóng lấy ra một lá phù trống. Cô tạm thời trú trong lá phù này đi. Đợi tôi cứu được một hồn bá phách của cô, ngưng tụ hồn phách rồi siêu độ cho cô. Cảm ơn đại pháp sư. Bóng dáng Thanh Thanh khẽ động, lập tức hóa thành làn khói xanh bay vào phù giấy. Anh cứ giữ lá thế thân này đi, đợi cô ấy hồi phục, 2 người sẽ gặp nhau trong mộng. Cảm ơn anh vì trước kia đã đối xử với em như vậy. Thật sự xin lỗi. 10 vạn tệ tôi về sẽ gom đưa anh. Thôi được rồi, đợi tôi cứu nốt một hồn bá phách còn lại đã. Tiểu Dương, vừa rồi Thanh nói con quỷ hóa rớt cô ấy là thứ gì vậy? Là tà linh. Tôi vừa giao đấu với nó trong ký túc xá. Nó bị tôi đánh trọng thương. Tiểu ca Ben kể lại toàn bộ trải nghiệm trong ký túc xá, khiến 3 người nghe mà toát mồ hôi lạnh. Tiểu Dương khẽ nói bọn lệ quỷ đó rất lợi hại. Anh có cách gì đối phó không? Cách thì nghĩ ra được. Cấp cái gì? Đang nói thì điện thoại của Tiểu ca bỗng reo lên. Lấy ra xem thì hóa ra là Tạ Vũ Tình gọi tới. Sao thế, mỹ nữ, muốn hẹn anh ăn cơm mà. Mau đi, tôi ăn rồi. Vậy tìm tôi làm gì? Chẳng lẽ cô tra được manh mối rồi? Cũng không có gì. Sau khi sáng nay chúng ta tách ra,
Tôi đi tìm hiệu trưởng Tôn xin tài liệu ký túc xá số 4. Tiện thể kể cho ông ấy nghe chuyện của anh. Bây giờ ông ấy muốn gặp anh một lần. Thời gian và địa điểm đâu? Chúng tôi đợi anh ở văn phòng phó hiệu trưởng. Được, tôi qua ngay. Sau khi hẹn xong địa điểm, Tiểu Ca và Tiểu Vũ chỉ mất chưa tới 10 phút đã tới văn phòng. Đây là Lưu Minh, phó hiệu trưởng thường trực học viện ngoại ngữ. Ngài Trương, vừa rồi tôi nghe thám biên Tạ giới thiệu thân phận của anh. Quả là không tầm thường. Trước khi anh tới tôi đã bàn với hội đồng quản trị. Muốn mời anh giúp chúng tôi xử lý sự kiện linh dị ở ký túc xá số 4. Yêu cầu là phải giải quyết triệt để, không được để ai gặp chuyện nữa. Vì vậy chúng tôi sẵn sàng trả anh 200.000 tệ. Cái gì? 200.000? Kích động cái gì? Đây là trợ lý kiêm trợ thủ đắc lực của tôi. Mỗi lần xử lý chuyện linh dị đều không thể thiếu cậu ấy giúp đỡ. Ngài Trương, trong 200.000 này, 150.000 là thủ lao sau khi xong việc. Chúng tôi ứng trước cho anh 50.000 làm chi phí lao vụ và mua sắm. Được chứ, chuyện này không gấp. Trước tiên phải để tôi hiểu rõ tình hình. Tôi nhớ sau khi trường xây xong, cũng từng xảy ra chuyện tương tự. Vụ tự sát, lúc đó có mời pháp sư không? Có, mời 3 người, đã hợp tác rồi. Tôi cũng không giấu anh. Khoảng 10 năm trước, ký túc xá số 4 từng xảy ra vụ nhảy lầu liên hoàn còn đáng sợ hơn so với lần này. Lần đó tổng cộng chết 7 người, trong đó có 3 pháp sư. Ngoài ra đây là bản hợp đồng bảo hiểm tai nạn. Hy vọng anh ký để chúng tôi yên tâm. Nếu không có tai nạn thì không cần ký hợp đồng. Được, Trương tiên sinh là cao thủ danh môn. Chuyện này vào tay anh chắc không đáng gì. Ông sai rồi. Tôi theo sư phụ xử lý không dưới mấy chục vụ. Sự kiện linh dị, không hề phóng đại. Lần này nguy hiểm nhất. Nếu là chuyện bình thường, dù cho 2 triệu cũng chưa chắc đủ. Bởi vì sơ sẩy là mất mạng. Vậy tại sao đạo trưởng lại tự tin như thế? Không phải tự tin. Tôi là truyền nhân duy nhất của Huyền Cơ Sơn. Việc này nếu ngay cả tôi cũng không giải quyết được, ông cũng không tìm được ai làm được đâu. Vậy đạo trưởng định làm gì tiếp theo? Chúng tôi còn làm gì không? Tôi sẽ vào ký túc xá xem trước, sau đó liên lạc lại. Vừa dứt lời, 3 người lập tức giật mình hoảng sợ. Anh còn muốn vào ký túc xá à? Bức tượng ở tầng 1 có vấn đề, tôi phải vào xem rõ con nữ quỷ đó. Không sao, nữ quỷ và quỷ oa đều bị thương rồi. Tiểu Vũ, cậu đi cùng tôi. Có việc nặng thì giao cho cậu làm. Gì? Bảo tôi đi à? Không được. Nơi đó đáng sợ lắm. 5.000 tệ cũng ít quá rồi. Một vụ này anh kiếm được 200.000 mà. 200.000 liên quan gì đến cậu? 5.000, làm thì làm, không thì thôi. Không làm thì tôi tìm người khác. Làm, Lý Đa thân hình nhỏ bé sao bằng tôi. Có chìa khóa do hắn đưa. Lần này không cần trèo cửa sổ nữa. Tiểu Ca trực tiếp mở cửa tầng 1 bằng chìa khóa, rồi dẫn đầu đi vào. Sau mấy ngày điều tra, hiện tại có thể xác định âm chiều của ký túc xá số 4 nằm ngay dưới bức tượng này. Thứ không bắt mắt thế này cũng phong ấn được quỷ quái sao? Không liên quan đến tượng. Tượng chỉ để che mắt người khác, không cho ai có cơ hội tiếp xúc với phong ấn, tránh bị vô tình mở ra. Vậy bây giờ làm sao? Lật bức tượng lên à? Lại đây giúp tôi. Theo từng chút một bức tượng bị rời ra, phong ấn bị đè phía dưới cuối cùng cũng lộ ra. Hóa ra là kim cang phục ma ấn của Phật gia. Muốn thi triển kim cang phục ma ấn cần pháp lực cực mạnh. Lão hòa thượng đó hẳn là cao tăng đắc đạo. Tiểu Ca đang nói thì đây chính là trận pháp trước mắt hắn. Đột nhiên phát ra một luồng hào quang chói mắt. Bên trong còn xuất hiện một pho đại Phật. Bên trong quỷ lâu, lệ quỷ vô số, khó mà siêu độ, buộc phải thiêu đốt nhục thân, hóa thành xá lợi nô, dùng kim cang phục mà cưỡng ép trấn áp. 70 năm sau, Phật ấn tất sẽ sụp đổ. Trăm quỷ cùng xuất hiện, sinh linh đổ thán. Người có thể phong ấn hẳn là cao nhân. Khi hoàn thành di chỉ lão nang, quét sạch yêu ma. Tiểu thần côn sao rồi? Vào đây lâu vậy có tìm được manh mối gì không? Đã tìm thấy phong ấn, nhưng nó chỉ tồn tại được 70 năm. Hết hạn sẽ sụp đổ. Trăm quỷ cùng ra, hình thành đại tai họa. 1 tháng sau mà nữ quỷ nói hôm qua, chắc chính là ngày phong ấn sụp đổ. Vậy phải làm sao đây? Bây giờ tôi vẫn chưa có manh mối. À đúng rồi, cậu lấy được tài liệu ký túc xá chưa? Lấy rồi, ở trên xe tôi, đi thôi. Trước tiên đi xem tài liệu, rồi tính cách khác sau. Nhưng lời Tiểu Trương vừa dứt, sau lưng hắn bỗng vang lên một tràng tiếng nước bắn tung tóe. Hắn vội quay đầu lại, lập tức thấy một bóng quỷ thấp bé, mặc quân phục Nhật Bản,
chui ra từ một khe nứt của phong ấn chữ vạn. Tôi đi, quỷ lính nhà tà. Cấp 1 không đủ đô.